Kịch cắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Đao pháp thật cao cường. Các hạ, rốt cuộc là ai? Tại hạ họ Mạc. Họ Mạc. Ngươi chính là một trong tam đại tông sư trên giang hồ anh hùng bảng. Mặc Cuồng Đao, Nam Kiếm Thần, Bắc Cuồng Đao, Kỳ Môn Độn Giáp Tống Thanh Cao. Mạc đại hiệp, hắc hổ trại chúng ta dường như chưa từng đắc tội với ngài. 2 tháng trước, tổng tiêu đầu của Trấn Viễn Tiêu cục tại Nam Quốc, Đoàn Áp Tiêu đi ngang chốn này, có phải đã bị 2 kẻ các ngươi sát hại? Ngươi là bằng hữu của Hồng tổng tiêu đầu. Ông ấy từng mời ta uống một bát rượu. Chỉ vì một bát rượu mà ngươi nỡ diệt sạch hắc hổ trại của chúng ta. Người mà Mặc Cuồng Đao ta đã coi trọng, dẫu chỉ một bát rượu cũng đủ để ta dốc cạn nhiệt huyết, chẳng tiếc đầu rơi máu chảy. Còn kẻ ta đã không coi ra gì, dẫu có phục dưới chân ta, dập đầu 3000 cái cũng vô dụng mà thôi. Chuyện này chính là giang hồ của Mặc Cuồng Đao ta. Kẻ họ Mặc kia, ngươi chớ có ức hiếp người quá đáng. Ta chính là ức hiếp ngươi đó. Thì đã sao? Mặc Cuồng Đao, chúng ta liều mạng với ngươi. Nhị đệ. Mặc Cuồng Đao, Thái Hành Sơn ta 36 trại vốn dĩ đồng khí liên chi, ngươi diệt hắc hổ trại của ta thì cũng đừng hòng sống sót rời khỏi đây. Giết. Đơn nhân nhất đao, chảm tặc phá trại, tam thập lục tòa. Thật là thống khoái. Ta có một đao, tới đây quyết chiến. Nói thì chậm, diễn ra thì nhanh. Chỉ thấy Mặc đại hiệp đơn nhân nhất đao, tay nâng đao lạc, tả xung hữu đột, như vào trốn không người. Suốt 3 ngày 3 đêm ròng rã, sát phạt đến độ đất trời đảo điên. Nhật nguyệt không còn ánh sáng. Đám ác tặc hét tiếng bấy lâu. 36 trại vùng Thái Hành Sơn kể từ dạo ấy đã tan thành mây khói, chẳng còn tồn tại nữa. Hay, nói hay lắm. Quả không hổ danh là một trong tam đại tông sư của anh hùng bảng. Thật là hiệp can nghĩa đảm, nghĩa khí ngất trời. Nếu có thể cùng Mặc đại hiệp kết giao bằng hữu với bậc nhân sĩ như thế, ta dẫu chết cũng không hối tiếc. Thật chẳng ngờ nhân gian lại có bậc hảo hán nhường này. Hãy nói tiếp đi. Đa tạ cô nương. Lại nói về Mặc đại hiệp này, kể từ sau khi dẹp tan 36 trại núi Thái Hành, suốt dọc đường ngựa không dừng vó, rời khỏi đại hạ, tiến thẳng tới Trấn Viễn Tiêu cục của Nam Quốc. Mặc đại hiệp đến đó để làm chi? Hồng đại tiêu đầu lúc sinh thời vốn đã kết toán vô số, hắn thác đi rồi, để lại cô nhi quả phụ bơ vơ, tình cảnh thật muôn phần nguy nan. Mặc đại hiệp chính là vì muốn ra tay tương trợ mẫu tử nhà nọ. Mặc đại hiệp bôn ba vất vả nhường ấy. Giữa ngài và Hồng tổng tiêu đầu, lẽ nào thực sự chỉ có chút tình nghĩa qua một bát rượu thôi sao? Cô nương, chính nhờ có những bậc như Mặc đại hiệp, chốn giang hồ này mới khiến lòng người say đắm, chẳng phải sao? Chí lý. Lại nói về Mặc đại hiệp, sau khi tới Trấn Viễn Tiêu cục chốn Nam Quốc, tại nơi ấy, người đã tương ngộ vị nữ nhân quan trọng nhất đời mình. Chẳng rõ là ai. Là ái nữ của Hồng tổng tiêu đầu chăng? Sai rồi. Người này chính là vị của đại hạ ta, nữ đế đầu tiên sắp sửa đăng cơ, trưởng công chúa Hứa Ngu. 3 tháng trước, Trấn Viễn Tiêu cục đã nhận ngân lượng đặt cọc của điện hạ ta, ước định ngày hôm nay khởi hành áp tiêu, hộ tống điện hạ hồi loan đại hạ. Nay kỳ hạn ước định đã tới, các ngươi vẫn chưa chịu khởi hành, rốt cuộc là có ý đồ chi? Thưa đại nhân, chẳng phải chúng dân không muốn khởi hành, mà thực là lực bất tòng tâm. Cách đây chẳng bao lâu, phụ thân cùng các vị sư huynh đều đã bị sơn phỉ sát hại, khắp cả Trấn Viễn Tiêu cục này chỉ còn lại tiểu nữ và nương thân mà thôi. Đã vậy thì hãy hoàn trả bạc lại đây. Chuyến áp tiêu này thất bại, tiêu cục chúng ta nợ nần chồng chất. Số bạc của tiêu cục sớm đã bị đám chủ thuê vơ vét sạch rồi. Bớt giả vẻ đáng thương trước mặt ta. Ta chỉ cho các ngươi 2 con đường, một là trả tiền, 2 là nộp mạng. Ta chọn con đường thứ 3. Ngươi là kẻ nào? Tại hạ là bằng hữu của Hồng tổng tiêu đầu. Ngươi vừa nói muốn chọn con đường thứ 3, quả đúng như vậy. Thế nào là con đường thứ 3? Nay Hồng tổng tiêu đầu đã nhận ủy thác của các vị, thì ta sẽ thay Trấn Viễn Tiêu cục này áp tải chuyến tiêu này. Chỉ dựa vào ngươi cái hạng nhếch nhác bẩn thỉu như tên khất cái này sao? Có gì không thể? Ngươi có biết
Chuyến tiêu này hung hiểm nhường nào không? Điện hạ nhà ta tại Thái Nho học cung của Nam Quốc, Dùi Mai kinh sử đã 6 năm dòng, nay bệ hạ đã băng hà, truyền ngôi vị lại cho trưởng công chúa điện hạ, ngặt nỗi trưởng ấn thái giám Tý lễ giám Cửu Thiên Tế lại muốn phò tá Cửu hoàng tử đăng cơ, tuyệt đối sẽ không để điện hạ bình an hồi quốc. Chặng đường này vốn dĩ trùng trùng hiểm họa, ngươi chắc chắn dám tiếp nhận việc này? Có chi mà chẳng dám. Khẩu khí thật lớn. Nghe khẩu âm của công tử, hẳn là người đại hạ. Chính là vậy, ngươi đến từ đại hạ sao? Quả không sai. Trong các hạ phong trần mệt mỏi, dường như đến đây vô cùng gấp rút. Ta từ đại hạ tới, mất 12 ngày. Lộ trình vốn dĩ 2 tháng, ngươi chỉ dùng 12 ngày. Chạy gục 8 thớt khoái mã, chỉ vì cặp mẫu tử này sao? Hồng tổng tiêu đầu là bằng hữu của ta. Ngươi có biết chuyến tiêu này cửu tử nhất sinh? Vậy thì đã sao? Ta lấy làm hiếu kỳ, ngươi và Hồng tổng tiêu đầu kia rốt cuộc có thâm tình thế nào? Ngươi ấy từng mời ta một bát rượu, chỉ duy nhất một bát rượu, nhưng bằng gặp được tri kỷ. Một bát rượu này há chẳng đủ sao? Quả có lý. Tên khất cái nhà ngươi xem ra còn hơn vạn kẻ tự xưng đại hiệp, đậm chất giang hồ hơn nhiều. 1 canh giờ sau, ta đợi ngươi tại cổng thành. Coi như các người mạng lớn. Đa tạ ân công đã cứu giúp mạng sống hai mẹ con ta. Tẩu phu nhân, Hồng tiểu thư, chớ nên khách sáo, đây đều là bổn phận của tại hạ. Nơi này không thể nán lại lâu, tiểu thư nên mau chóng thu xếp tư trang, rời xa chốn thị phi này. Nhưng tiểu nữ và mẫu thân vốn chẳng có vật gì đáng giá, sau này biết phải sinh tồn thế nào đây? Tẩu phu nhân, Hồng tiểu thư, vật này xin hai vị hãy nhận cho. Đây là một khối hàn thiết, vốn dùng để đúc kiếm, hai vị hãy đem đi đổi lấy chút ngân lượng, đủ để an ổn sống nốt quãng đời còn lại. Tẩu phu nhân không cần khách khí, mẹ con nàng hãy sống cho thật tốt, có như vậy anh linh của Hồng đại ca mới có thể ngậm cười nơi chín suối. Ta đã hứa với trưởng công chúa áp tải chuyến tiêu này, không thể nuốt lời. Ta phải mau chóng đi hội hợp với họ. Sau này mẹ con nàng hãy tự bảo trọng. Ân công. Tiêu Tiêu, ân công, cầu xin ngài hãy đưa mẹ con ta cùng đi đến đại hạ. Tiêu Tiêu sau này nguyện được theo hầu bên cạnh ân công, làm thân nô tỳ hay thiếp thất cũng cam lòng. Hồng tiểu thư, chuyến tiêu này vô cùng hiểm trở, sinh thời phụ thân kết oán khắp nơi, dẫu tiểu nữ và mẫu thân có đi đến phương nào, e rằng cũng khó lòng thoát khỏi. Thay vì ở lại Nam Quốc uổng mạng, chi bằng mạo hiểm một phen, đi theo ân công. Hồng tiểu thư, xin nàng hãy đứng lên trước đã. Nếu ân công không chịu chấp thuận, tiểu nữ nguyện quỳ mãi nơi đây không dậy. Được rồi, Hồng tiểu thư, ta nhận lời các người. Đa tạ ân công. Vậy các người hãy mau chóng thu xếp hành trang đi, ta sẽ ở đây đợi các người. Tiêu Tiêu, con thật sự muốn cùng hắn đi đến đại hạ sao? Lại còn cam phận làm nô tỳ thiếp thất cho hắn. Chỉ với một tên khất cái bẩn thỉu lôi thôi như hắn mà cũng xứng để ta làm thị thiếp sao? Thật là nghèo nàn túng quẫn, còn dám tự xưng là chí hữu của phụ thân ta. Lục tìm khắp lượt thân mình, cũng chỉ có mảnh đồng nát sắt vụn này. Vậy khi nãy con chẳng qua chỉ là đang lợi dụng hắn mà thôi. Tận dụng thế nào? Chuyến hồi quốc này của trưởng công chúa tuyệt đối không thể chỉ mời. Mỗi tiêu cục chúng ta ắt hẳn vẫn còn có không ít hào kiệt võ lâm của Nam Quốc. Nhi nữ chỉ cần nhận được sự ưu ái của một vị hào kiệt mẫu tử ta, còn lo gì không được hưởng vinh hoa. Đó quả là một diệu kế. Nhưng dẫu sao con cũng đã hứa với ân công sẽ làm thị thiếp cho người, nay lại xoay người ngả vào vòng tay kẻ khác, chẳng phải sẽ khiến người đau lòng sao? Chỉ là một kẻ thân vô phân tự, tên khất cái hôi hám, cho hắn làm nô tài, ta còn chẳng thèm đoái hoài, lại còn vọng tưởng bắt ta làm nô tỳ thiếp thất cho hắn. Đã đả thương thì cũng đã đả thương rồi. Nương, vì tương lai của chúng ta, ngươi tuyệt đối đừng mủi lòng. Đến cả Hồng tổng tiêu đầu cũng đã tạ thế rồi, thì lấy đâu ra hạng cao thủ nào nữa? Thật là biết bày đặt oai phong. Bắt tất thảy chúng ta phải đứng đây chờ đợi hắn. Đến rồi. Chân Viễn tiêu cục, quả nhiên đã chẳng còn ai tài cán, lại để một tên hành khất
cùng một đôi cô nhi quả phụ đứng ra áp tiêu. Tên ăn mày hôi hám kia, trưởng công chúa điện hạ cho phép ngươi thay mặt áp chuyến tiêu này đã là khai ân huệ lớn lắm rồi. Cớ sao ngươi còn mang theo hai kẻ vướng chân này? Ta chỉ vì cảm kích ân công, muốn được theo hầu hạ bên cạnh ân công suốt dọc đường. Phải lắm, uy phong của ngươi cũng thật lớn đấy. Hộ tống công chúa điện hạ hành tiêu, vậy mà còn mang theo thị thiếp bên mình. Trưởng công chúa điện hạ, Hồng tổng tiêu đầu đã khuất núi, mẹ quá con côi bọn họ nếu ở lại Nam Quốc e là có họa sát thân. Khẩn xin điện hạ thành toàn, cho phép họ cùng thuộc hạ trở về đại hạ. Suốt dọc hành trình, tự thân thuộc hạ sẽ chu toàn bảo vệ, quyết không dám làm phiền nhiễu đến điện hạ. Không được. Tà Nguyệt. Điện hạ. Tiểu Khất Cái, ngươi đã có tấm lòng hiệp nghĩa này, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Có điều, ngươi cần phải biết rõ nặng nhẹ, nông sâu. Đa tạ điện hạ, tại hạ nguyện liều mình bảo vệ. Ngươi hãy tới đánh xe cho ta. Tuân lệnh. Tổ phu nhân Công tiểu thư. Tiếp theo đây, các vị chỉ cần theo sát đoàn người là được. Đa tạ ân công. Ba kẻ vướng víu này mà cũng đòi xuất tiêu sao? Từ bao giờ việc kiếm tiền của tiêu cục lại trở nên dễ dàng như thế? Lưu tổng tiêu đầu, hà tất phải chấp nhận với hạng người sắp chết này làm gì? Chúng ta bảo vệ là điện hạ, chứ đâu phải bọn chúng. Đợi đến lúc nguy nan ập tới, chẳng qua cũng chỉ là thêm vào ba cái xác mà thôi. Triệu lão gia tử, lời này chí lý. Tiêu tiêu, chặng đường này thực sự quá đỗi gian nguy, chi bằng chúng ta hãy thân cận với ân công thêm đôi chút. Với tên khất cái hôi hám đó có gì đáng để thân cận chứ? Hắn thì bảo hộ được gì cho chúng ta? Nương, chúng ta vẫn nên hành sự theo kế hoạch ban đầu thì hơn. Nương, người mau nhìn kìa. Đó là người của Vạn Kiếm Sơn Trang, thiếu trang chủ Bạch Tuyết Tùng. Nghe đồn rằng Vạn Kiếm Sơn Trang vốn là đại tông môn lừng lẫy trốn Nam Quốc, vị thiếu trang chủ kia lại càng đẹp trai khoai tao, võ nghệ siêu quần. Ví phỏng, nữ nhi có thể đắc được sự đoái hoài của ngài ấy thì mẫu tử ta nửa đời sau chẳng còn lo âu chi nữa. Dừng lại. Nay trời đã tối muộn, chư vị hãy nghỉ ngơi tại chỗ, giờ thìn mới khởi hành. Điện hạ thật quá đỗi nhân từ. Ngươi thấy, bản cung để hai mẹ con cô nhi quả phụ kia đi theo là bất ổn sao? Thuộc hạ không dám. Chỉ là các vị cao thủ trong đoàn có điều bất mãn về việc này. Họ không chỉ cho rằng hai mẹ con họ là gánh nặng, mà còn thấy việc mang theo tên khất cái kia cũng là gánh nặng mà thôi. Bổn cung chỉ là thưởng thức chút khí khái hiệp nghĩa của tên khất cái đó. Trốn giang hồ này, kẻ tự xưng là hiệp khách vốn chẳng thiếu, nhưng thảy đều vì lợi mà đến. Câu tâm đấu giác, tranh đoạt lẫn nhau, kẻ thực sự có được hiệp khí. Thử hỏi được mấy người. Người có bản lĩnh mới gọi là hiệp nghĩa, kẻ vô năng chính là lo chuyện bao đồng, hại người hại mình. Thôi được. Nhược Bằng gặp phải hiểm nguy, ngươi chẳng cần bận tâm đến bọn họ đã nhất quyết muốn theo cùng. Dẫu sống hay chết, đều là mệnh số của chính bọn họ. Thuộc hạ tự khắc sẽ không màng đến bọn họ. Trong lòng thuộc hạ chỉ có điện hạ. Ngươi thật là Bạch công tử. Đây là nước suối trong mà nô gia vừa lấy bên khe suối, mời ngài dùng thử. Chẳng phải nàng là thị thiếp của tên tiểu khất cái kia sao? Nước suối trong vừa lấy về, sao lại đưa cho ta trước? Nào có phải thị thiếp của hắn đâu. Nô gia chỉ là mang ơn hắn, chứ chưa từng ủy thân gả cho. Trong mắt nô gia, chỉ có bậc như Bạch công tử, một đại anh hùng thế này mới xứng để tiêu tiêu hầu hạ. Hắn sao có thể sánh với ngài được? Nàng nhận ra ta sao? Lẽ tất nhiên rồi. Ngài đường là thiếu trang chủ Vạn Kiếm Sơn Trang. Khắp trốn võ lâm, Nam Quốc này ai mà chẳng hay. Ngài bôn ba suốt cả ngày dài hẳn là đã mệt mỏi rồi. Mời ngài tọa hạ để nô ra bóp vai cho ngài. Quả không hổ danh Bạch thiếu trang chủ. Chỉ là đi đường thôi mà cũng có mỹ nhân tự nguyện ngả vào lòng. Đường dài đằng đẵng, có tiểu mỹ nhân hầu hạ, thật là khoái hoạt. Còn về tên tiểu khất cái kia, đắc tội thì cũng đã đắc tội rồi, liệu hắn cũng chẳng dám mạo phạm đến ta. Quả là hạng đàn bà cháo trở hai lòng. Nữ nhân kia luôn miệng nói nguyện hầu hạ bên cạnh ngươi, nay lại đi theo nam nhân khác. Ngươi không thấy phẫn nộ sao? Cớ gì phải phẫn nộ? Ngươi cùng công chúa cứ ngỡ ngươi là bậc hiệp khách, hóa ra ngươi đến cả một đấng nam nhi cũng chẳng đáng. Ta thấy ngươi ấy chỉ là chẳng dám đối nghịch cùng Vạn Kiếm Sơn Trang. Điện hạ, ngươi quả thực đã nhìn lầm người rồi. Ngươi quả thực không chút oán giận sao?
dẫu cho ngươi lòng dạ khoáng đạt, muốn dành cho vị cô nương kia một tiền đồ tốt đẹp hơn, nhưng e rằng kết cục chẳng được như ý nguyện. Trong lòng cô nương kia đang mưu tính điều gì, bản cung đều nhìn thấu cả. Nhưng theo như ta được biết, thiếu trang chủ của Vạn Kiếm Sơn Trang vốn tính phong lưu, đối với nữ nhi của Cố Hữu kia, e rằng chỉ là vui đùa chốc lát. Ngươi không định ngăn cản nàng ta sao? Điện hạ, đưa hai mẫu nữ họ đến đại hạ là chút tâm ý của thần dành cho Cố Hữu, còn việc họ muốn làm gì chính là nhân quả của bản thân họ. Những việc nên làm, thần nhất định sẽ làm. Còn về kết cục của họ ra sao, chẳng còn can hệ gì đến thần nữa. Hành hiệp mà không cổ hủ, thú vị đấy. Ta thấy hắn chỉ là kẻ hèn nhát. Bạch công tử, lát nữa thiếp sẽ tìm ít cỏ khô qua đây trải giường cho ngài. Vậy thì lao phiền Hồng tiểu thư rồi. Chẳng hề vất vả, chẳng hề vất vả, chỉ cần Bạch công tử vừa ý, thiếp có làm gì cũng đều xứng đáng. Lát nữa khi trải giường, nhớ phải trải rộng thêm một chút. Nhược bằng chật hẹp, e là không đủ chỗ cho hai người nằm. Bạch công tử, ngài đang nói gì vậy chứ? Nàng nói xem. Kia là Triệu lão gia, ngài định làm gì đây? Bạch công tử chớ nên hoảng hốt, lão phu chỉ muốn xem qua khối hàn thiết kia một chút. Ngài vốn luyện trường pháp, ngoại hiệu là khai bi thủ, vốn chẳng cần đến binh khí, cớ sao lại muốn xem hàn thiết? Hồng tiểu thư, phải chăng nàng có lòng ái mộ ta? Thiếp. Bạch công tử, nếu đã như vậy, bản công tử sẽ để nàng hãy làm nữ nhân của ta. Khối hàn thiết này xin dùng làm tín vật định tình. Lời ấy là thật sao? Bản công tử xưa nay lời nói nặng tựa cửu đỉnh. Thật là tốt quá. Bạch công tử, một khối đồng nát sắt vụn, một thứ chẳng đáng giá, phôi sắt tầm thường thế này, ngài cũng bằng lòng dùng làm tín vật định tình. Xem ra ngài đối với ta cũng có lòng cảm mến phải không? Đó là lẽ đương nhiên. Bạch công tử quả là khéo dụng tâm, ăn xong còn muốn mang về, bao nhiêu lợi lộc đều bị ngươi chiếm hết rồi. Hồng tiểu thư, cô không biết giá trị của khối hàn thiết đó sao? Chỉ là một khối phôi sắt vụn dùng để đúc đao kiếm thì có thể có giá trị gì chứ? Bạch công tử, từ nay về sau, nô gia đã là người của ngài rồi. Thiên ngoại vẫn thiết, ngàn năm khó gặp, nếu luyện vào trong đao kiếm, tất sẽ trở thành thần binh lợi khí, giá trị liên thành, vạn kim bất hoán. Nữ nhân này thật chẳng biết nhìn vật quý. Có được bảo vật này, Chân Viễn tiêu cục chí ít cũng có thể xưng danh đệ nhất tiêu cục phương Nam. Nàng ta hà tất phải dựa dẫm vào thiếu trang chủ Vạn Kiếm Sơn Trang, tâm nhìn hạn hẹp, thật là vô tri tột cùng. Chỉ là chẳng rõ khối vẫn thiết này nàng ta có được từ nơi nào? Lẽ nào đây không phải là chí bảo của Chân Viễn tiêu cục sao? Nàng ta không biết nhìn vật quý, nhưng phụ thân nàng ta ắt hẳn phải am tường. Nhưng bằng Chân Viễn tiêu cục có được bảo vật này, ắt đã sớm nhất phi trùng thiên rồi. Chỉ tiếc rằng bất luận nàng ta có được từ đâu, đức bất phối vị, tức bất phối tài, sau cùng cũng chẳng thể giữ nổi. Điện hạ, chỉ còn nửa ngày lộ trình là sẽ tới biên cảnh đại hạ. Suốt một tháng qua, đa tạ chư vị đại hiệp đã nhọc công hộ tống, đợi khi tiến vào quốc cảnh đại hạ ắt sẽ được bình an vô sự. Chỉ là trước khi vào đến đại hạ, chặng đường này ắt hẳn đầy dẫy hiểm nguy, đoạn đường phía trước đành phải trông cậy vào chư vị rồi. Chúng thần nguyện dốc hết sức mọi. Điện hạ, tên Cửu Thiên Tuế Khổng Trấn kia tâm mưu sát hại ngài, thiết nghĩ hắn chẳng dám công khai manh động, hẳn là hắn không dám điều động biên quân đâu nhỉ? Trước khi băng hà, bệ hạ đã hạ chỉ truyền ngôi cho trưởng công chúa, việc điều động biên quân phục kích điện hạ, dẫu cho Cửu Thiên Tuế có to gan lớn mật, ngươi nghĩ biên quân có dám tuân mệnh chăng? Vậy ắt hẳn Cửu Thiên Tuế sẽ mua chuộc đám cao thủ trốn giang hồ đến đây bày trận mai phục. Đây cũng chính là lý do khiến điện hạ phải thỉnh mời chư vị. Bọn ta vốn là kẻ liếm máu trên lưỡi đao, lẽ hiển nhiên chẳng hề kinh hãi hiểm nguy, chỉ e rằng kẻ mà Cửu Thiên Tuế đã mua chuộc lại là bậc nhân sĩ có tên trên anh hùng bảng của giang hồ đại hạ. Giang hồ anh hùng bảng, đại hạ vốn là thiên triều thượng quốc, chẳng những quốc lực hùng cường mà ngay cả cao thủ trốn giang hồ cũng áp đảo võ lâm chư quốc một bậc. Triệu lão gia tử, ngươi vốn có ngoại hiệu khai bi thủ, đôi thiết trưởng có thể khai bia liệt thạch, lại thêm Vạn Kiếm Sơn Trang thiếu trang chủ, Thiên Nam tiêu cục tổng tiêu đầu, Nguyệt Ảnh kiếm tông trưởng môn nhân, cùng một chúng cao thủ thị vệ và tiêu sư tương trợ, lẽ nào ngươi lại chẳng chút lòng tin
Tà Nguyệt thủ lĩnh. Trưởng công chúa điện hạ, nhị vị có điều chưa tường, nếu như chỉ đối đầu với nhất lưu cao thủ của đại hạ, chúng ta tự nhiên chẳng chút sợ hãi. Nhưng trên giang hồ anh hùng bảng kia, trên đời này vẫn còn những tồn tại vượt xa cả bậc nhất lưu cao thủ, chính là bát đại cao thủ và tam đại tông sư. Bát đại cao thủ, thực lực của họ vốn dĩ trên tầm nhất lưu. Nếu bát đại cao thủ chỉ đến một người, chúng ta còn có thể miễn cưỡng chống đỡ, nhưng nếu là hai người, e rằng, huống hồ còn có tam đại tông sư lừng lẫy, Nam Kiếm Thần, Bắc Cuồng Đao, cùng Kỳ Môn Độn Giáp Tống Thanh Cao. Tu vi của ba vị này vốn đã đạt tới mức xuất thần nhập hóa, chỉ cần một trong ba kẻ ấy xuất hiện, dẫu cho Nam quốc ta có dốc toàn bộ cao thủ nhất đẳng xuất kích cũng chẳng thể là đối thủ. Lợi hại đến nhiều này sao? Quản chi là tam đại tông sư hay bát đại cao thủ, trước mặt Bạch công tử, thảy đều chẳng đáng để tâm. Câm miệng, chớ có buông lời cản rỡ. Tiểu nữ chẳng qua là ngưỡng mộ Bạch công tử mà thôi. Ngươi có hay chăng, dẫu là Nam quốc ta, võ lâm minh chủ, cùng lắm cũng chỉ có thể sánh ngang cùng các bậc cao thủ. Còn như ba vị đại tông sư kia, bất luận là ai, muốn san bằng Vạn Kiếm Sơn Trang, cũng dễ như lấy đồ trong túi vậy. Thế gian này lại có bậc võ lâm hào kiệt cường đại đến thế sao? Ba vị đại tông sư đó, e rằng ngay cả hoàng thất đại hạ cũng đều xem là bậc thượng khách. Nếu ta có phúc phần được một vị đại tông sư đoái hoài, chẳng phải sẽ lập tức một bước lên mây, hóa thành phượng hoàng. Đến lúc đó, dẫu là Vạn Kiếm Sơn Trang hay là thiếu trang chủ gì đó, thấy ta thảy đều phải tất cung tất kính. Đáng tiếc thay, những bậc siêu phàm thoát tục cường đại nhường ấy, kẻ như ta sao có thể chạm tới được. Điện hạ, liệu có thể để Tà Nguyệt thủ lĩnh đơn thương độc mã, quất roi thúc ngựa, tốc hành tới biên thùy điều binh về hộ giá? Không có binh phù, chẳng một ai có thể điều động binh mã. Tên Yêm Tặc đó là hạng người nào chứ? Hắn vốn đã căm ghét điện hạ thấu xương, lẽ nào lại cho điện hạ cơ hội điều binh tự bảo vệ mình? Nếu có thể điều động binh mã từ đại hạ, điện hạ hà tất phải thuê hạng người như các ngươi? Vậy, đành vậy. Chỉ mong sao đừng chạm trán những nhân vật trên bảng anh hùng giang hồ của đại hạ. Phải nói là đừng đụng độ tam đại tông sư mới là điều đại hạnh. Bạch công tử, đến lúc đó, xin ngài hãy bảo vệ cho nô gia. Điện hạ, mời người mau vào trong xe ngựa. Xin người cứ yên tâm, chỉ cần Tà Nguyệt này còn một hơi thở, tuyệt đối không để bất kỳ kẻ nào đụng đến một sợi tóc của người. Tà Nguyệt, chuyến này nếu có thể bình an trở về đại hạ, bản cung nhất định không phụ lòng ngươi. Hỗn xược, ngươi to gan thật, giờ này còn dám uống rượu sao? Kẻ địch đã đến nơi rồi, vậy mà ngươi lại say khướt thế này. Đối địch thế nào? Một khi ta đã nhận chuyến tiêu này, tất chẳng kẻ nào có thể làm tổn hại đến điện hạ. Khẩu khí lớn thật, đến như Trấn Viễn tiêu cục, Hồng tổng tiêu đầu, còn bị Lũ Sơn Tặc sát hại. Ngươi thì tính là cái thứ gì? Ý của ngươi là ngươi còn cao cường hơn những nhất lưu cao thủ như chúng ta sao? Nực cười, thật chẳng biết lấy đâu ra sự tự tin và dũng khí đó nữa. Đúng là làm mất mặt ta và mẫu thân, đến cả thị thiếp của mình còn chẳng thể bảo toàn, mà còn vọng tưởng hộ giá trưởng công chúa sao? Tên cuồng đồ nhà ngươi vẫn còn uống sao? Chư vị cẩn trọng, hộ giá điện hạ cho cẩn mật, có thích khách. Quả nhiên đã tới. Kẻ đến là ai? Mau xưng danh tính. Cửu Thiên Tuế của các ngươi quả là quá khinh thường bản cung rồi. Phái người tới thích sát, mà đến một kẻ cầm đầu dám lộ diện cũng không có sao. Tại hạ phán quan Bút Tôn Việt đến đây mời trưởng công chúa về nơi suối vàng. Phán quan Bút Tôn Việt, chưa từng nghe danh bao giờ. Cửu Thiên Tuế nhà các ngươi chỉ phái hạng vô danh tiểu tốt như các ngươi đến đây hành thích thôi sao? Võ lâm tiểu quốc, chưa từng nghe qua danh tính của ta, âu cũng là lẽ thường. Bảng anh hùng giang hồ đại hạ vốn đã sớm đổi thay. Tại hạ phán quan Bút Tôn Việt đã liệt vào hàng bát đại cao thủ. Cái gì? Bát đại cao thủ trên anh hùng bảng? Mẫu thân biết tính sao đây? Chúng ta, chẳng lẽ chúng ta sẽ phải bỏ mạng tại nơi này sao? Ngươi tự xưng là bát đại cao thủ thì chính là bát đại cao thủ sao? Vậy ta còn dám nói mình là một trong tam đại tông sư đây? Phải đó, ai mà chẳng biết bát đại cao thủ của đại hạ vốn là trưởng môn ngũ đại môn phái, cùng với Tây Thanh Loan, Đông Long Tử, Hồng Nhan Vô Song, Giang Nam Tử. Chư vị tin hay không? Vốn chẳng hề gì, bởi lẽ để đối phó với các ngươi, căn bản không cần ta phải ra tay. Khẩu khí ngông cuồng thật. Trưởng công chúa, đại thọ của Cửu Thiên Tuế đại nhân đã cận kề, tại hạ muốn mượn thủ cấp của điện hạ để dùng một chút. Giết! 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 Sao lại có thể tới đây? Toàn là nhất lưu cao thủ. Chư vị cẩn trọng, đám thích khách này thảy đều là nhất lưu cao thủ, ngay cả hạng thích khách tầm thường cũng là nhất lưu cao thủ. Chẳng lẽ phán quan Bút Tôn Việt thực sự là một trong bát đại cao thủ? Chuyện này biết tính sao đây?
Ngươi không định ra tay tương trợ họ sao? Nếu ta rời khỏi Sa Giá này, sẽ chẳng còn ai bảo hộ điện hạ. Ngươi thật biết tự xem trọng bản thân mình, phải chăng ngươi không dám ra tay? Đừng gào thét nữa. Bạch công tử, chẳng phải ngài đã hứa sẽ bảo hộ cho ta sao? Ta dẫu sao cũng là người của ngài mà. Tiêu Tiêu, người của ta, ngươi cũng xứng sao? Lão tử chẳng qua chỉ là vui đùa với ngươi thôi. Hiện tại đến bản thân lão tử còn khó bảo toàn. Nếu ngươi còn dám đeo bám, lão tử sẽ lấy mạng ngươi trước. Tà Nguyệt, ngươi thế nào rồi? Không sao. Hỏng rồi. Công chúa điện hạ, đám thích khách kia nhất định sẽ giết chúng ta diệt khẩu. Chớ có dây dưa nữa, giết trưởng công chúa trước. Tuân lệnh. Công chúa cẩn trọng. Phụ hoàng, Nhi thần tạ tội. Nhi thần vô năng. Lũ kiến hôi chuột nhắt, lại dám mưu hại quốc gia. Chính là hắn. Tên khất cái này không ngờ lại, sao có thể như vậy? Chỉ một đường đao này đã đánh văng cả 3 vị cao thủ. Trấn Viễn tiêu cục, từ bao giờ lại xuất hiện một nhân vật như thế này? Đao pháp này ít nhất cũng có thể sánh ngang với 8 đại cao thủ của đại hạ rồi. Tiểu khất cái này ẩn mình sâu thật. Ân công không ngờ lại. Không thể nào, chuyện này tuyệt đối không thể. Lưu tổng tiêu đầu, Thiên Nam tiêu cục của các hạ vốn dĩ xưa nay tề danh cùng Trấn Viễn tiêu cục, ngay cả ngài cũng chẳng hề hay biết. Trấn Viễn tiêu cục lại ẩn tàng một cao nhân lợi hại đến nhường này sao? Ta cùng Hồng tổng tiêu đầu của Trấn Viễn tiêu cục đều là nhất lưu cao thủ, thực lực vốn bất phân cao thấp, nhiều bằng Trấn Viễn tiêu cục. Thực sự ẩn tàng một nhân vật như thế thì Trấn Viễn tiêu cục đã sớm vượt xa Thiên Nam tiêu cục của ta rồi. Lẽ nào chỉ vì hắn đột nhiên xuất thủ đánh cho trở tay không kịp nên mới có thể nhất đao chế địch? Hẳn là như thế. Ta chẳng thể tin tên xú khất cái này lại có thực lực của 8 đại cao thủ anh hùng bảng. Thật không ngờ, ta lại nhìn lầm rồi. Một kẻ đánh xe ngựa mới chính là kẻ thâm tàng bất lộ. Trưởng công chúa, quả là thủ đoạn cao minh. Tiểu khất cái, mau hộ tống công chúa rời khỏi đây, chúng ta sẽ đoạn hậu. Đi mau, các ngươi không một ai thoát được đâu. Điện hạ, xin điện hạ giữ giúp tiểu nhân bình rượu này. Chỉ còn lại đôi 3 hớp mà thôi. Chẳng thể vì lẽ diệt trừ hạng người này mà làm vương vãi. Thật là một kẻ ngông cuồng. Lại có lòng tin đến vậy sao? Có đôi chút. Đôi chút. Nắm chắc mấy phần? 10 phần, lại thêm đôi chút. Được, ta đợi ngươi. Lũ loạn thần tặc tử, đao của ta ắt phải chu diệt. Lũ loạn thần tặc tử, đao của ta ắt phải chu diệt. Sát. Tà Nguyệt, ngươi thế nào rồi? Ta không đáng ngại, chỉ là không ngờ tới tên khất cái này quả thực có chút bản lĩnh. Là ta đã hiểu lầm hắn rồi. Quả thực là một kỳ nhân. Điện hạ, phải chăng điện hạ đã sớm biết hắn vốn có võ nghệ trong người nên mới thu nhận hắn? Ta quả thực có đoán được hắn tinh thông võ nghệ, nhưng không ngờ thực lực lại thâm hậu đến nhường này. Thuộc hạ mạn phép hỏi điện hạ, ngài làm sao mà biết được? Lúc mới gặp, trông hắn phong trần mệt mỏi, đầu tóc rối bù, mặt mày lấm lem, chẳng khác nào một kẻ hành khất. Thế nhưng từ đại hạ đến kinh đô Nam Quốc, lộ trình vốn mất dòng dã 2 tháng trời, hắn lại chỉ đi trong 12 ngày. Ngay cả kỵ binh biên thùy quanh năm chinh chiến, việc hỏa tốc bát bách lý về kinh sư đưa tin vốn dĩ thường có cảnh dầu cạn đèn tắt, thư đến người vong. Nhưng khi hắn tới Trấn Viễn tiêu cục, ngoại trừ y phục có phần lấm lem thì lời nói trung khí vẫn dồi dào, tiếng cười chẳng kém phần hào sảng. Nếu không phải bậc võ lâm cao thủ, sao có được thể phách phi thường nhường này? Đa tạ đại hiệp, cẩn trọng một chút. Khi ấy ta chỉ đoán hắn là một cao thủ hạng 2, cùng lắm cũng chỉ là cao thủ bậc nhất. Thay mặt Trấn Viễn tiêu cục hộ tống, suy cho cùng cũng là một trợ lực không tồi.
chỉ là chẳng ngờ được. Thực lực của hắn còn thâm hậu hơn những gì ta tưởng. Điện hạ quả không hổ danh là điện hạ, thuộc hạ vốn tưởng điện hạ chỉ đơn thuần là ái mộ hiệp khí của hắn, nào ngờ điện hạ sớm đã có tầm nhìn xa rộng. Lưu tổng tiêu đầu và phó trưởng môn đều biết xông pha ứng chiến, hắn lại chỉ biết đứng ngoài xem kịch. Hắn vốn chẳng coi ai ra gì, cướp đoạt thiếp thất của người ta. Nào ngờ đâu, tên tiểu khất cái kia lại là kẻ thâm tàng bất lộ, một bậc tuyệt thế cao thủ. Tiểu khất cái bản lĩnh càng cường đại, hắn lại càng thêm phần kinh hãi. Hắn chỉ mong kẻ kia sớm ngày vong mạng, lẽ tất nhiên sẽ chẳng ra tay tương trợ. Hai mẹ con nhà nọ giờ đây e rằng đã hối hận đến xanh ruột xanh gan rồi. Nữ nhi à, chúng ta quả thật đã sai lầm quá sức rồi. Không ngờ ân công lại có bản lĩnh cao cường đến thế. Nếu có được sự che chở của ân công, hà tất phải phụ thuộc vào kẻ khác nữa. Chuyện này sao có thể trách ta được, đã có võ nghệ cao cường như thế, hà tất phải ăn vận tựa như kẻ hành khất khiến người ta lầm tưởng. Có lẽ ân công vì lo lắng cho chúng ta nên mới dấn thân dạo trường, chẳng quản gió bụi phong trần. Ân công trọng nghĩa đến thế, vậy mà chúng ta lại... Người nói những lời này vào lúc này còn có ích gì nữa? Nếu hắn thực sự trọng tình trọng nghĩa, sao lại đưa cho chúng ta một thứ chẳng đáng một xu, lấy mấy mảnh sắt vụn này định đuổi khéo chúng ta sao? Dẫu sao cũng là cao thủ võ lâm, ta chẳng tin hắn lại túng quẫn đến thế. Sự đã đến nước này, chúng ta chỉ đành tiếp tục bám lấy Bạch công tử. Huống hồ hắn còn là thiếu trang chủ của Vạn Kiếm Sơn Trang đường đường, chỉ cần từ kẽ móng tay hắn rơi ra một chút cũng đủ cho chúng ta hưởng dụng cả đời. Nhưng Bạch công tử đối với con, vậy theo ý người nên liệu tính thế nào? Chẳng lẽ lại bắt con phải dày mặt đi cầu xin tên khất cái hôi hám đó tha thứ hay sao? Trước đây con đã lợi dụng hắn như vậy, hắn không tìm con gây hấn đã là vạn hạnh rồi. Huống hồ vị tuyệt thế cao thủ của đại hạ kia vẫn chưa lộ diện, biết đâu được tên khất cái bẩn thỉu ấy có giữ nổi mạng sống hay không. Mẫu thân, Bạch công tử vốn là người thông tuệ, đợi lát nữa nhân lúc hỗn loạn chúng ta hãy đưa hắn cùng đào tẩu, hắn ắt hẳn sẽ không khước từ. Trơ mắt nhìn thuộc hạ từng kẻ một lần lượt ngã xuống, ngươi vậy mà chẳng hề ra tay tương trợ. Đám người này vốn dĩ phải bị diệt khẩu, nay đã có các hạ làm thay, ta hà tất gì không hưởng chút thanh nhàn. Cửu Thiên Tuế nhà các ngươi thủ đoạn quả thực tàn độc, bao nhiêu nhất lưu cao thủ thế này nói diệt khẩu liền diệt khẩu. Trước đại cục mấy tên cao thủ hạng nhất này thì xá gì, chỉ là không ngờ bên cạnh trưởng công chúa lại có một nhân vật như ngươi. Khắp cõi Nam Quốc chỉ duy nhất một người có thể sánh vai cùng bát đại cao thủ trong anh hùng bảng của đại hạ, đó chính là võ lâm minh chủ của Nam Quốc, Công Tôn Bất Hoặc. Nhưng theo ta được biết, Công Tôn Bất Hoặc đã bước vào tuổi nhĩ thuận, thế nên ngươi không phải người Nam Quốc đúng chứ? Ta đến từ đại hạ, ta đến từ đại hạ. Kẻ này chẳng phải người Nam Quốc, vậy thì cũng chẳng phải người của Trấn Viễn Tiêu Cục. Nhưng cớ sao hắn lại thay mặt Trấn Viễn Tiêu Cục áp tiêu? Trách không được, ta đã bảo mà, Trấn Viễn Tiêu Cục sao có thể có được nhân vật bực này? Ngươi là người nước hạ, trốn võ lâm đại hạ, sao ta chưa từng nghe qua? Danh tính của kẻ như ngươi, thực lực kẻ này vượt xa nhất lưu cao thủ trốn giang hồ, sánh ngang cùng bát đại cao thủ trên giang hồ anh hùng bảng. Chẳng lẽ ngươi chính là một trong bát đại cao thủ của đại hạ? Bát đại cao thủ trong anh hùng bảng của đại hạ: Tây Thanh Loan, Đông Long Tử, Hồng Nhan Vô Song Giang Nam Tử, cùng trưởng môn của Ngũ Đại môn phái, Nhạc Ngô Châu của Côn Luân kiếm phái, Thanh Thành Tử, trưởng môn Thanh Thành phái, Lý Mộng Tử, cung chủ Đào Hoa cung, Minh Tâm phương trượng của Kim Cang tự và tổng tiêu đầu của Hoàng Thành Tiêu Cục, Bạch Minh. Kẻ đó là vị nào? Hắn chẳng phải là ai trong số đó cả. 8 đại cao thủ của đại hạ, mỗi người ta đều đã từng diện kiến. Trong đó, tổng tiêu đầu của Hoàng Thành Tiêu Cục, Bạch Minh, vốn dĩ từ 1 năm trước đã bỏ mạng dưới tay Huyết Kiếm môn, bởi vậy ta mới có thể liệt mình vào hàng ngũ này. Danh tính của ngươi tuyệt đối không có trên bảng anh hùng giới giang hồ. Nói, ngươi rốt cuộc là ai? Liệu có chăng ta tuy có tên trên giang hồ anh hùng bảng, nhưng lại chẳng phải một trong bát đại cao thủ? Giang hồ anh hùng bảng của đại hạ vỏn vẹn chỉ có 11 người, ngoại trừ bát đại cao thủ thì chỉ còn lại Tam đại tông sư. Sao? Chẳng lẽ ngươi định nói ngươi chính là Tam đại tông sư sao? Há lại không thể sao? Đã là lúc nào rồi mà còn tâm trí đùa cợt? Những bậc siêu phàm thoát tục nhường ấy, cớ sao lại thay mặt Trấn Viễn Tiêu Cục hành tiêu? Ngươi mà là Tam đại tông sư ư? Lão tử đây còn là đại hạ hoàng đế nữa kìa. Bạch công tử, lát nữa đợi khi bọn họ giao tranh, chúng ta thừa cơ hỗn loạn mà tẩu thoát, có được chăng? Được không ngài? Trên đường hồi phủ, nô gia sẽ tận tâm hầu hạ ngài. Được. Đợi khi về tới kinh đô, bản công tử nhất định sẽ trọng thưởng cho ngươi. Thiếp thân biết ngay mà, Bạch công tử là tốt nhất. Các hạ thật khéo đùa. Nam kiếm thần, Bắc cuồng đao, Kỳ môn độn giáp Tống Thanh Cao, Tam đại tông sư, vị nào chẳng phải bậc thoát tục siêu phàm? Há kẻ như ngươi có thể sánh bằng?
Siêu phàm lắm sao? Sao ta chẳng hề thấy vậy, Tam Đại Tông Sư? Nếu thực sự thần thông như thế, tại sao Nam Kiếm Thần lại vong mạng? Cái gì? Nam Kiếm Thần chết rồi sao? Kẻ nào đã hạ thủ? Các hạ quả nhiên đối với sự tình giang hồ đại hạ, tường tận như lòng bàn tay. Phải vậy, Nam Kiếm Thần quả thực đã tử nạn. Nhưng đó đã là chuyện của hơn 1 năm về trước. Kẻ đã hạ sát Nam Kiếm Thần chính là vị năm xưa từng vì anh hùng thiên hạ đúc nên 24 thanh bảo kiếm, kiếm các chủ, kiếm nhị thập tứ tiên sinh. Nay kiếm nhị thập tứ đã trở thành Nam Kiếm Thần mới. Thực lực so với Nam Kiếm Thần năm xưa chỉ có hơn chứ không kém. Bởi vậy, Tam Đại Tông Sư vẫn là những bậc cao nhân bất khả xâm phạm. Kiếm nhị thập tứ, vị cao nhân của đại hạ, thiên hạ đệ nhất chú kiếm sư. Hắn chẳng phải chỉ là một kẻ đúc kiếm thôi sao? Không ngờ lại cường hãn đến thế. Đến cả Nam Kiếm Thần cũng bại dưới tay hắn. Điện hạ, thuộc hạ quả thực có nghe qua một vài lời đồn đại. 1 năm trước, đại quân Oa quốc kéo đến xâm phạm Giang Bắc, triều đình có ý cắt đất cầu hòa. Tổng đốc lưỡng tỉnh Giang Bắc, Tống đại nhân đã mạo hiểm phạm đại tội kháng chỉ, xuất thành nghênh địch. Cùng lúc đó, Oa quốc phái ra hàng loạt võ sĩ cao thủ, mưu đồ bí mật chiếm đóng biên thành Bắc Châu, nhằm đoạn tuyệt hậu lộ của Tống đại nhân. Võ Lâm minh chủ đương thời lẽ ra phải hiệu lệnh quần hùng chống lại võ sĩ Oa quốc, trấn thủ biên thành. Thế nhưng đã xảy ra chuyện gì? Vị Võ Lâm minh chủ Nam Kiếm Thần đó, thân phận thực sự của hắn chẳng ngờ lại là một trong tứ đại ma đầu môn chủ huyết kiếm môn. Hắn vốn đã sớm cấu kết với lũ giặc Oa, thành trì chẳng hề có người trấn thủ, khiến cho biên thành Bắc Châu phút chốc trở thành một tòa không thành dễ bề đánh chiếm. Sau đó thế nào? Biên thành Bắc Châu liệu có thất thủ? Không hề. Vào thời khắc mấu chốt, Kiếm tiên sinh đơn thương độc mã, một mình trấn giữ cô thành, một tay đẩy lui đám võ sĩ và cao thủ nước Oa, đã đập tan âm mưu của giặc Oa cùng huyết kiếm môn. Cùng lúc đó, Tống đại nhân đại thắng trở về, khắp triều dã đã nhìn thấy hy vọng, bấy giờ mới chiêu cáo thiên hạ, thề tử chiến với lũ giặc Oa, tuyệt không lùi bước. Trốn giang hồ, lại có bậc anh hùng hào kiệt vì nước vì dân đến thế. Quả không hổ danh tân đại Nam Kiếm Thần, một thân một mình trấn thủ cô thành, vậy mà vẫn có thể thủ thắng. Tam Đại Tông Sư quả thực cường đại đến mức đáng sợ. Chẳng hay đời này liệu có đủ phúc phận được tận mắt chiêm ngưỡng phong thái của bậc Đại Tông Sư. Đại Tông Sư, đây mới chính thực là bậc cự phách trốn võ lâm. Nếu như ta có thể được Đại Tông Sư làm chỗ dựa thì còn thiết gì Vạn Kiếm Sơn chăng nữa. Nói lắm lời như thế, rốt cuộc có động thủ hay không? Nói lắm lời như thế, rốt cuộc có động thủ hay không? Thật là cuồng vọng. Từ khi ta liệt hàng bát đại cao thủ, đã lâu lắm rồi không kẻ nào dám khiêu chiến ta. Tiểu tử, ngươi đã tự tìm đường chết, thì ta sẽ thành toàn cho ngươi. Phó trưởng môn, Triệu lão gia tử, Lưu tổng tiêu đầu, lát nữa nếu thấy tình thế bất lợi, hãy lập tức cùng ta hộ tống trưởng công chúa phá vòng vây mà ra. Được, tuân lệnh. Một khi bọn chúng giao đấu, chúng ta lập tức rời khỏi đây. Vô tri. Thiết họa ngân câu. Thật là thần tốc. Trong chớp mắt đã đâm liên tiếp 36 chiêu, thật khiến người ta hoa mắt loạn thần, lại còn toàn bộ đều nhắm vào 3 đại huyệt bậc nhất lưu, cao thủ tầm thường, phỏng có mấy ai né tránh được. Hổ danh là một trong bát đại cao thủ, mỗ không bằng vậy. Tên tiểu khất cái kia chỉ có thể né tránh, đến cả dư địa chống đỡ cũng chẳng còn nữa, e là nguy khốn rồi. Lực thấu chỉ bối, Long phi phượng vũ, bút tẩu long xạ, loan tường phượng vũ, diệu bút sinh hoa. Ngươi vì lẽ gì vẫn chưa chịu hoàn thủ? Phán quan bút vốn chẳng mấy khi được thấy, đây là lần đầu ta chạm trán loại binh khí này, lòng lấy làm hiếu kỳ, muốn được chiêm ngưỡng thêm đôi chút. Nhưng bằng vung một đao kết liễu ngươi, chẳng phải quá đỗi vô vị sao? Nghe ý tứ của hắn, vừa rồi chẳng phải là không thể chống đỡ, mà là cố tình dẫn dụ đối phương liên tiếp xuất chiêu, cốt để nhìn thấu lộ số của phán quan bút. Chiêu thức phán quan bút này quả thực hung hãn, chiêu thức đều nhắm vào tử huyệt. Tiểu khất cái kia sao dám ngạo mạn đến thế? Thật cuồng vọng. Khi quán Trường Hồng đã tung sát chiêu rồi, mau chạy. Đã đến lúc kết thúc rồi. Chuyện này chỉ dùng duy nhất một đao, đao pháp tuyệt diệu, nội kinh ngoại phóng, đã đạt tới hóa cảnh. Tông sư, chỉ bậc tông sư mới có thể làm được nội lực ngoại phóng. Hắn, điện hạ, e rằng người đã đặt cược đúng chỗ rồi. Điện hạ, may mắn không làm nhục mệnh. Các hạ họ Mặc. Chính xác.
họ Mạc, Nam Kiếm Thần, Bắc Cuồng Đao, Kỳ Môn Độn Giáp Tống Thanh Cao, Bắc Cuồng Đao trong hàng Tam Đại Tông Sư, vốn mang họ Mạc. Tam Đại Tông Sư có thể được bậc tông sư hộ tống, thật là phúc phận của bản cung, đó cũng là nhờ điện hạ có tuệ nhãn tinh tường, không chê bỏ kẻ thô lậu bẩn thỉu này. Ban đầu, bản cung cũng chỉ đô rằng các hạ vốn có võ nghệ trong người, nào ngờ được các hạ trong phong trần mệt mỏi, lôi thôi lết thết, lại chính là vị đại tông sư trên anh hùng bảng trốn giang hồ đại hạ. Điện hạ nhà ta quả là có mắt nhìn ngọc quý, chẳng bù cho hạng người nào đó. Chẳng bù cho hạng người nào đó. Tuyệt đối không thể nào, tuyệt đối không thể nào, hắn chỉ là một kẻ khất cái, sao có thể là đại tông sư của võ lâm đại hạ được chứ? Nữ nhi à, ta đã sớm khuyên con nên thân cận với ân công nhiều hơn một chút. Nhưng con, mẹ nói sằng nói bậy, mẹ khuyên con từ bao giờ? Thuở đầu khi lợi dụng hắn, mẹ có từng ngăn cản con không? Lúc con nói muốn ủy thân cho Bạch Tuyết Tùng, mẹ có từng ngăn cản con không? Nay còn giả bộ từ mẫu làm chi? Đã có đại tông sư làm chỗ dựa vững chắc, vậy mà còn đến định bợ bản công tử, thật là vô tri tột cùng, hỏng rồi. Kẻ đó liệu có trách tội ta chăng? Hắn chính là một trong Tam Đại Tông Sư Bắc Cuồng Đao, nếu hắn thực sự truy cứu thì cả Vạn Kiếm Sơn Trang cũng chẳng đỡ nổi một đao của người ta. Tọa ủng Kim Sơn mà chẳng hề hay biết, vô tri khôn cùng. Hồng tổng tiêu đầu, một bậc hán tử hào sảng nhường ấy, sao lại sinh ra một kẻ vong ân phụ nghĩa lại vô tri đến thế? Nhược bằng biết nương nhờ vào uy thế của Mạc đại hiệp, thì hai mẫu tử nhà ấy cả đời sẽ được cẩm y ngọc thực, tôn quý hơn người. Thật đáng tiếc thay, cũng là tự chuốc lấy tà nguyệt. Mạc đại hiệp, hai mẫu tử bọn họ, ngài định xử trí ra sao? Ta đã hứa đưa họ đến đại hạ, nay đã tới biên thủy, chẳng còn nguy nan, xem như đã vẹn tròn lời hứa. Ngoài ra, ta còn trao cho họ ngân lượng đủ để an hưởng dư sinh, cũng xem như không phụ lòng cố nhân. Còn về hậu vận của họ ra sao, từ nay chẳng còn can hệ gì đến ta nữa. Đây cũng chính là điều ta tán thưởng ở ngươi. Kẻ họ Mạc kia, ngươi đang rất đắc ý phải không, Tiêu Tiêu? Ngươi rõ ràng là Bắc Cuồng Đao, sao không sớm nói rõ cho ta hay? Nhìn thấy ta trong bộ dạng thảm hại này, ngươi đã toại nguyện rồi chứ? Hồng tiểu thư, ngay từ đầu chính cô đã khinh khi người ta, lại còn tâm cơ lợi dụng để tiếp cận thiếu trang chủ Vạn Kiếm Sơn Trang. Nếu cô biết khắc cốt ghi tâm ân tình thì đâu đến nỗi rơi vào cảnh chẳng còn mặt mũi nhìn ai. Có trách thì hãy trách bản thân cô, có mắt mà không tròng. Ngươi được, cứ cho là ta có mắt không tròng đi, vong ân phụ nghĩa. Còn hắn thì sao? Lẽ nào hắn hoàn toàn vô can sao? Ngươi nói đã cấp cho mẹ con ta đủ ngân lượng để an hưởng quãng đời còn lại. Vậy ta hỏi ngươi, số ngân lượng đó hiện đang ở đâu? Chỉ với một mảnh phôi sắt rách nát, chẳng chút giá trị, sao có thể đủ cho mẹ con ta an hưởng phần đời còn lại đây? Ngươi đường là Bắc Cuồng Đao, đường là bậc đại tông sư, đường là Mạc đại hiệp, ta không tin ngươi lại túng quẫn đến thế. Chẳng qua chỉ là muốn mưu cầu cái danh hiệp nghĩa, mà lại chẳng cam lòng bỏ ra bấy nhiêu. Chỉ là khối sắt vụ, khối hàn thiết kia, chẳng ngờ lại là do Mạc đại hiệp ban tặng. Thảo nào, thì ra khối hàn thiết ấy vốn là lễ vật của Mạc đại hiệp. Ta đã bảo mà, Trấn Viễn tiêu cục các người sao có thể sở hữu vật báu bực này? Hồng tiểu thư, vậy thì ta phải giáo huấn cô một bài học cho tử tế rồi. Ngươi có hay khối hàn thiết kia là vật gì chăng? Đã là vật dùng để đúc kiếm thì đáng giá được bao nhiêu? 50 lạng hay 100 lạng? Bấy nhiêu còn chẳng đủ cho chi tiêu một năm của bản tiểu thư khi xưa. 100 lạng, thật đúng là có mắt không tròng. Ngươi có biết khối hàn? Chớ lên tiếng. Mạc đại hiệp, có chuyện gì vậy? Có người. Công chúa. Ra mau. Ngươi, các người sao lại chẳng phân biệt phải trái đã vội phóng tiễn, suýt chút nữa đã lấy mạng của ta rồi. Một tên thư sinh, lẽ nào là kẻ vào kinh ứng thí, hành tung lén lút, thật là khả nghi. Ngươi là kẻ nào? Nhìn y phục này của ta, các người không nhận ra sao? Lúc nãy khi sát nhân, chẳng thấy ngươi có động tĩnh gì. Giờ thì không sao rồi, ngươi rốt cuộc cũng đã lộ chân tướng. Tà Nguyệt, Dương Cung, tuân lệnh. Có ám khí, quả nhiên là thích khách. Chẳng hổ danh là người khiến hoàng đế phá bỏ tổ chế để truyền lại ngôi vị. Bản lĩnh và sự quyết đoán của trưởng công chúa khiến tại hạ vô cùng khâm phục. Sĩ tử vào kinh ứng thí,
vốn từ 19 tỉnh của đại hạ, chứ không phải kẻ từ ngoại bang. Điện hạ thật tin tưởng. Có điều, tại hạ chẳng phải kẻ giả danh thư sinh, mà là bấy lâu nay vẫn luôn ăn vận như thế này. Ngay cả trong hòm gỗ này, thứ đựng bên trong cũng chẳng phải kinh thư, mà là vài món đồ để mưu sinh. Dùng ám khí để mưu sinh sao? Xem ra, ngươi chẳng qua cũng chỉ là hạng hạ cửu lưu mà thôi. Cô nương nói vậy là lầm rồi. Trong hòm gỗ này của tại hạ không chỉ có mỗi ám khí. Hơn nữa, tại hạ cũng chẳng phải hạng hạ cửu lưu. Trái lại, khắp trốn võ lâm đại hạ, danh tiếng của ta cũng chẳng phải hạng tầm thường. Người trong giang hồ vẫn thường gọi ta là Kỳ môn độn giáp, Tống Thanh Cao. Kỳ môn độn giáp Tống Thanh Cao, một trong tam đại tông sư. Khá khen thay, tam đại tông sư, mà hôm nay một lúc lại được diện kiến tận hai vị. Chẳng rõ Mạc đại hiệp liệu có chống đỡ nổi chăng? Cửu Thiên Tuế quả nhiên là ra tay thật hào phóng, lại có thể mời được một bậc đại tông sư như các hạ ra tay. Cửu Thiên Tuế, ý ngươi muốn nói đến lão thái giám Khổng Trấn kia sao? Chẳng lẽ không phải ư? Lão ta quả thực để Vạn Vô Nhất Thất đã từng thỉnh mời ta, nhưng ta không đáp ứng. Tống Thanh Cao ta hành sự xưa nay vốn chỉ tùy tâm sở dục, chuyện ta muốn làm chẳng ai có thể ngăn cản, chuyện ta không muốn lẽ tất nhiên cũng chẳng ai mời nổi. Vậy các hạ đây là đến để lấy mạng điện hạ? Ngươi còn dám chối không phải do lão Yêm Cầu kia phái tới? Ta đã nói rồi, Tống Thanh Cao ta hành sự chỉ tùy theo ý thích. Vốn dĩ ta đã khước từ lão, nhưng lão đã nói một câu khiến ta phải động tâm. Lời gì? Lão nói ngươi từng sát hại du hiệp, sát hại phú gia, sát hại bình dân, sát hại cả huân quý, đã từng hạ sát đại thần. Vậy ngươi đã từng thí quân bao giờ chưa? Vậy nên ngươi mới tìm đến. Vậy nên ta mới tìm đến. Kẻ như ngươi mà cũng xứng liệt vào hàng tông sư sao? Tông sư vốn dĩ tượng trưng cho thực lực, nào phải xét đến lập trường. Ta hành sự hay hạ sát, thảy đều tùy vào sở thích cá nhân. Còn như thị phi thiện ác, chính ta ra sao, tự có người đời phán xét, căn hệ gì đến ta? Ta thiết nghĩ một phen thí quân, huống hồ lại là vị nữ đế vạn cổ độc nhất vô nhị, quả là thú vị. Chính vì lẽ đó ta mới hiện thân. Điện hạ, thượng lộ bình an. Điện hạ, thượng lộ bình an. Điện hạ cẩn trọng. Đó là vật gì? Kỳ môn cơ quan thuật. Ta quả đã sơ suất, chẳng ngờ Mạc huynh cũng ở nơi này. Có ta tại đây, điện hạ người định chẳng thể tổn thương. Bắc Cuồng Đao đồn đúng như lời, tại hạ vô cùng khâm phục. Nhưng Bắc Cuồng Đao ngươi chỉ có một người, mà thủ đoạn của ta lại chẳng phải chỉ có một. Tà Nguyệt, kỳ môn cơ quan thuật kết hợp cùng kỳ môn tiễn trận. Mạc huynh, cục diện này phá giải ra sao? Mạc huynh, cục diện này phá giải ra sao? Kỳ môn tiễn trận đã dung hợp bát môn kim tỏa trận, tương truyền đại tông sư Tống Thanh Cao từng dùng chiêu này, trong nháy mắt chảm sát 96 trọng giáp kỵ binh. Nội lực đại tông sư vận hành, lại thêm trận thuật phong tỏa, khắp thiên hạ này, kẻ thoát được khỏi tay hắn chỉ đếm trên đầu ngón tay mà thôi. Trưởng công chúa điện hạ lâm nguy rồi. Chỉ cần cơ quan thuật kia kìm chân được Mạc Cuồng Đao, thì chẳng còn ai cứu được. Trưởng công chúa đang bị vây hãm trong kỳ môn tiễn trận, lại còn dõng dạc tuyên bố có hắn ở đây, không ai đụng được đến điện hạ. Để xem phe này hắn xoay sở ra sao. Nếu hôm nay công chúa điện hạ có mệnh hệ gì, chuyện của ngày hôm nay ta nhất định sẽ truyền khắp trốn giang hồ, khiến cho hắn thân bại danh liệt. Ngươi xem ra hận hắn thấu xương tủy nhỉ? Mạc đại hiệp, bản cung và ngươi vốn không can hệ, quãng đời còn lại chẳng cần bận tâm. Điện hạ vẫn còn tâm trí để quan hoài kẻ khác sao? Chi bằng hãy nghĩ cho kỹ, nên cầu xin ta tha mạng thế nào? Cầu xin liệu có ích gì? Vô dụng. Vậy là được rồi. Và lại, dẫu ngươi có là bậc đại tông sư, bản cung đường đường là dòng dõi hoàng tộc, tọa trấn 19 tỉnh thành đại hạ. Kẻ như ngươi cũng xứng khiến bản cung phải cúi đầu sao? Quả không hổ danh là vị nữ đế thiên cổ độc nhất, thật là thú vị. Kỳ môn tiễn trận này vốn được dung hợp từ bát môn kim tỏa trận, vẫn còn lưu lại một đạo sinh môn. Điện hạ chi bằng cứ thử giãy giụa đôi hồi, xem có tìm được một tia hy vọng sống sót chăng? Tống huynh đã có lời hỏi, vậy để ta tỏ tường cho huynh rõ thế cục này giải thế nào. Vậy để ta nói cho ngươi rõ thế cục này giải thế nào. Điện hạ,
sinh, thương, kinh. Thân thủ thật nhanh lẹ, ta chẳng thể nhìn rõ hắn đã xuất đao thế nào. Đây chính là uy phong của đại tông sư sao? Hưu, tử, quỷ bộ thất đao, kinh hồng lược ảnh, đỗ ra đao, trần trại du long bộ, khai, long nguyên trụy tinh, sóc phong quyển tuyết, khá cho tinh hoa bách gia, khá cho bắc địa cuồng đao, cảnh, phá cho ta. Thật cường đại. Đây chính là đại tông sư sao? Siêu phàm thoát tục đến nhường này, tựa như thiên khung, chẳng thể nào với tới. Không ngờ ngay cả Tống Thanh Cao cũng chẳng thể làm gì được hắn. Hắn dựa vào đâu mà lại cường đại đến nhường này? Dừng tay. Sao vậy? Không đánh nữa. Không đánh nữa sao? Ta tuy vẫn còn tuyệt kỹ chưa thi triển, nhưng xem qua chiêu thức của Mạc huynh, vốn là tập hợp tinh hoa của trong nhà, thủ đoạn lại biến hóa khôn lường. Có Mạc huynh ở đây, ta không thể hạ thủ với trưởng công chúa. Đã như vậy, hà tất phải tiếp tục phân tranh, thật uổng phí thời gian, lại hao tổn tâm sức. Ngươi chẳng quản nghìn dặm xa xôi mà đến, lẽ nào lại cam lòng từ bỏ như vậy sao? Nghìn dặm thì đã sao? Nếu ta đã muốn đến, dẫu vạn dặm xa xôi ta cũng chẳng từ. Bằng như ta đã không muốn, dẫu chỉ là rời gót nửa bước cũng khó tựa đăng thiên. Ta muốn đến, ắt sẽ đến. Giết chẳng đặng thì rời đi thôi, chẳng có chi phải đắn đo. Nhưng ta chỉ mới vừa vận động gân cốt thôi mà. Ta đã nói không đánh, ắt sẽ không đánh. Mạc huynh, tuy thực lực của huynh cao cường, nhưng nếu ta muốn rời đi, huynh cũng chẳng thể giữ chân được ta. Con người huynh thật là kỳ quái. Đôi bên vẫn chưa tận hứng, sao huynh lại biết bản thân tất sẽ bại trận? Mạc huynh nên biết, kỳ môn độn giáp, ngoại trừ sát phạt lực trận, cơ quan thuật pháp ra, vẫn còn có đạo chiếm bóc. Thực ra, trước khi tới đây, đã tự gieo cho mình một quẻ. Quẻ tượng thế nào? Uổng công một chuyến. Đã vậy sao còn đến? Điện hạ từ Nam Quốc xa xôi tới đây. Nam Quốc vốn dĩ hiếm bậc cao nhân, ta chỉ là lấy làm hiếu kỳ, rốt cuộc là vì lẽ gì có thể khiến một bậc đại tông sư như ta cũng phải uổng công một chuyến. Chuyến đi lần này chẳng qua cũng chỉ để cầu một lời giải đáp. Nay đã thấu rõ căn nguyên của quẻ tượng, tâm nguyện đã toại, lẽ tất nhiên phải rời đi. Thời khắc của ta vốn dĩ vô cùng chân quý. Điện hạ, chẳng lẽ ngài không có điều gì muốn nói với ta sao? Ngươi mong muốn ta nói điều gì? Lão thái giám Khổng Trấn kia, chỉ cần dùng một lời đã đủ khiến ta đến lấy mạng điện hạ. Ngài không muốn dùng cách tương tự để khiến ta đi trừ khử lão sao? Nên biết rằng, nếu ngài muốn thuận lợi đăng cơ, lão chính là chướng ngại lớn nhất. Đã từng nghĩ qua, điều đó chẳng hề cần thiết. Điện hạ, người e rằng khó lòng thuyết phục sao? Xét theo lẽ thường, dẫu có thuyết phục được hay không cũng nên thử một phen. Bởi lẽ, cơ hội để bậc đại tông sư xuất thủ vốn dĩ rất hiếm, nhưng chẳng cần thiết. Vì sao? Hoàng cung và giang hồ vốn là hai thế giới biệt lập. Kim Ngô vệ trong cung có 2 vạn người, Hắc Đao vệ trực thuộc hoàng quyền có 3.000 người, binh mã Ti Hoàng thành có tới 8 vạn quân. Đại tông sư tuy tại chốn giang hồ có thể túng hoành ngang dọc, nhưng dấn thân vào chốn thâm cung chẳng khác nào tự tìm đường chết. Các hạ tuy đến đây để sát hại ta, nhưng chẳng phải kẻ đại gian đại ác. Bản cung hà tất phải để ngươi đi nộp mạng. Điện hạ nhân từ như vậy, e là khó lòng giữ vững Giang Sơn. Bản cung chẳng phải lòng dạ mềm yếu, bản cung chỉ thấy rằng với tính khí này của ngươi quả là một bậc diệu nhân, thật là đáng tiếc. Đây quả là lần đầu ta nghe thấy có người khen ngợi mình như vậy. Núi xanh chẳng đổi, nước biếc còn dài, hữu duyên ắt sẽ tương phùng. Quả là một bậc diệu nhân. Đúng là một bậc diệu nhân. Điện hạ, điện hạ, điện hạ, ngươi không sao chứ? Vô ngại. Mạc đại hiệp, hiện giờ chắc hẳn đã thoát khỏi hiểm cảnh rồi chứ? Đã dứt rồi. Vượt khỏi ngọn núi này, có 10 vạn biên quân trấn giữ, sẽ không kẻ nào có thể thương tổn đến điện hạ. Được, Ta Nguyệt tuân lệnh. Điện hạ, số tiền còn lại của trấn Viễn Tiêu cục là giao cho 2 mẫu tử họ hay là đưa cho Mạc đại hiệp? Đã là Mạc đại hiệp chỉ thay mặt thực hiện chuyến tiêu này thì xét về tình về lý, khoản thù lao này nên giao cho mẫu tử trấn Viễn Tiêu cục. Mạc đại hiệp, bổn cung hành sự như vậy, ngươi thấy thế nào? Điện hạ thật hiểu lòng mỗ. Phải. Đúng là gặp phải phân cầu. Sao chỉ có 300 lượng? Thân phụ ngươi lúc sinh thời yêu cầu tiền đặt cọc đã giao phần lớn nên giờ chỉ còn lại 300 lượng. Nếu không muốn nhận thì hãy trả lại đây. Đa tạ điện hạ. Đa tạ điện hạ. Nay mọi nguy khốn trong chuyến đi này đã được hóa giải hoàn toàn, thì nhiệm vụ của chư vị cũng xem như đã hoàn tất. Đa tạ mọi người đã tận tâm hộ giá suốt dọc đường.
ngoài ngân lượng thưởng ban, ân tình này, bản cung xin ghi tạc vào lòng. Quyết không dám quên, điện hạ quá khách khí rồi, đây chính là vinh hạnh của chúng ta. Mọi nguyên an đều là nhờ Mạc đại hiệp hóa giải, chúng ta chẳng qua cũng chỉ là nhờ bóng người chư vị. Khoảng thời gian bầu bạn 1-2 tháng qua, nay đã đến lúc phân ly, chúng ta hãy từ đây cáo biệt, hữu duyên ắt sẽ tương phùng. Chúng thần cung tiễn điện hạ. Mạc đại hiệp, phải chăng ngài định trở về đại hạ? Phải. Đã vậy, chi bằng đồng hành, ý ngài thế nào? Điện hạ, tiền công đã thanh toán sòng phẳng, nếu muốn ta tiếp tục đánh xe, ắt phải thêm ngân lượng. Thêm? Ngươi muốn thứ gì, bản cung đều sẽ ban cho ngươi. Còn nói gì mà đưa mẹ con ta trở về đại hạ, nay đã trèo được cành cao, liền bỏ mặc mẹ con ta ở chốn này sao? Công tiểu thư, lời này không thể nói như vậy được, nếu không nhờ Mạc đại hiệp, mẹ con cô sớm đã đầu lìa khỏi xác rồi, huống hồ nơi đây là biên cảnh đại hạ, đường xá lại bằng phẳng hanh thông, chẳng còn chi nguy hiểm nữa. Mạc đại hiệp đã thực hiện xong lời hứa với mẹ con cô rồi, phải lắm. Mạc đại hiệp chính là ân nhân cứu mạng của ta, ngươi còn dám buông lời cản rỡ, có tin ta sẽ vả miệng ngươi không? Bạch công tử, chẳng phải ngài đã hứa sẽ để thiếp được làm người của ngài sao? Chuyến này trở về Vạn Kiếm Sơn Trang, xin hãy mang theo nô ra đi cùng. Lúc đi xa, có nữ nhân bên cạnh giải khuây cũng bớt phần tẻ nhạt. May mà vị Bắc Cuồng Đao kia không vì nữ nhân này mà giận lây sang ta, bằng không, Vạn Kiếm Sơn Trang ắt gặp nguy nan. Suốt dọc đường này, ngươi phải hầu hạ bản công tử cho thật chu đáo. Thiếp đều thuận theo ý ngài. Có chuyện gì sao? Mạc đại hiệp, sao ngài lại dừng bước? Không ngờ hắn vẫn còn ở trong rừng, chưa hề rời đi. Là ai? Tống Thanh Cao. Tống Thanh Cao vẫn còn ở trong khu rừng chúng ta vừa giao chiến, chẳng rõ hắn đang mưu tính chuyện gì, có lẽ đã thấm mệt nên dừng chân nghỉ ngơi chút thôi, đã không bám theo chúng ta. Tất cũng chẳng định ra tay đâu. Chẳng cần bận tâm đến hắn, với tính khí của hắn mà vẫn còn nán lại nơi đó. Chẳng lẽ xem chừng có kẻ sắp gặp đại họa rồi. Cũng chỉ có Mạc đại hiệp là bậc nhân nghĩa, nếu đổi lại là ta, sớm đã hạ sát đôi cầu nam nữ kia rồi. Bậc hiệp khách như Hồng tổng tiêu đầu, sao lại sinh ra hạng nữ nhi như thế này? Bạch công tử, đường về vạn dặm xa xôi, hay là tới biên thành sắm một cỗ xe ngựa đi, bản công tử thân mang nội lực, không cần ngồi xe. Bạch công tử, thiếp thân vốn là phận nữ nhi yếu đuối, sao có thể cùng ngài đi bộ quãng đường dài đến thế? Huống hồ nếu có một cỗ xe, hai ta ở trong xe, chẳng phải là có lý? Quả thực rất có lý. Vậy để tỏ lòng ái mộ dành cho Bạch công tử, ngân lượng mua xe ngựa này cứ để thiếp đài thọ. Hồng cô nương, vì lẽ gì nàng lại đối đãi với bản công tử tốt đến thế? Thiếp đây vốn đã là người của công tử rồi, đối tốt với ngài là lẽ đương nhiên. Và lại, trưởng công chúa vừa mới ban cho thiếp 300 lượng bạc, được tiêu vì công tử, lòng thiếp thấy hoan hỉ vô cùng. Được, bản công tử vốn thích hạng người biết ý như ngươi. Bảo ngươi vô tri, thì ngươi lại khá thông tuệ, biết dùng 300 lượng bạc để đổi lấy lòng vui vẻ của tiểu tử này, đánh cược một phen cho tiền đồ. Nhưng bảo ngươi thông tuệ, thì ngươi lại đần độn đến mức khiến kẻ khác chán ghét. Tống Thanh Cao, trước mặt ta mà dám tuốt binh khí, chẳng phải là chuyện thừa thãi lắm sao? Tống tiên sinh, tự vấn lòng mình, chúng ta chưa từng mạo phạm ngài, đôi bên vốn không oán không thù, ngài hà tất phải chặn đường chúng ta? Quả thực không oán không thù, nhưng ta cứ thích chặn ấy thì đã sao nào? Ngươi, ta cái gì mà ta thích làm gì thì làm, chẳng ai quản nổi ta đâu, bởi lẽ đạo lý chẳng nằm nơi đầu môi các ngươi, mà tại trong hòm gỗ này của ta. Kỳ môn cơ quan thuật này của ta tuy chẳng thể hạ sát được Mạc Cuồng Đao, nhưng để đối phó với mấy kẻ như các ngươi vẫn là chuyện dễ như trở bàn tay. Đường đường là bậc đại tông sư, lại đi ra tay với hạng tiểu bối như chúng ta, chuyện này truyền ra ngoài chẳng lẽ không sợ thiên hạ chê cười sao? Ngươi xem, lại nóng nảy rồi.
Huống hồ lời bàn tán của thế gian thì can hệ gì đến ta, và lại ta đã từng nói muốn hạ thủ với các vị, ngài không phải đến để lấy mạng chúng ta, nếu muốn giết các người hà tất phải đợi đến tận bây giờ. Vậy Tống tiên sinh làm thế này là? Ta ấy à, tìm đến chư vị là để cùng chơi một trò chơi. Trò chơi gì? Ta hỏi, ngươi đáp. Được rồi, cuộc chơi bắt đầu. Ta hỏi ngươi, ngươi tên gọi là chi? Ta Lưu Đại. Tốt lắm, ngươi đã thông quan rồi, lui sang một bên đi, ta không giết ngươi. Chuyện này cứ thế này là đã thông quan rồi sao? Ta hỏi ngươi, ngươi xuất thân từ môn phái nào? Bẩm Tống tiên sinh, tại hạ là tông chủ Nguyệt Ảnh Kiếm Tông, Phó Băng Thanh. Tốt lắm, ngươi cũng thông quan rồi. Lão già kia, ta hỏi ngươi, ngoại hiệu của ngươi là chi? Khai Bi Thủ. Ngươi cũng qua cửa rồi, lui sang một bên đi. Đa tạ tiền bối. Không ngờ lại đơn giản đến thế. Vị đại tông sư này quả nhiên vẫn mang tâm tính trẻ thơ. Phải chăng dặm dài vạn lý không sát sinh, nên mới đặc biệt tới đây hù dọa lấy chúng ta ra làm trò tiêu khiển chăng? Tống tiên sinh, đến lượt ta rồi. Vậy thì kẻ tiếp theo hãy bắt đầu từ ngươi. Ta hỏi ngươi, trên vòng trời kia có bao nhiêu tinh tú? Ta cái gì? Xem ra ngươi không thể đối đáp được rồi. Tiêu Tiêu, đến lượt ngươi rồi. Tiêu Tiêu, con không sao chứ? Tiêu Tiêu, ta hỏi ngươi, nơi Mạc Bắc hoang vu có bao nhiêu hạt cát? Cái gì? Không ngờ ngay cả ngươi cũng chẳng thể đối đáp. Thật bất công, thật bất công. Dựa vào lẽ gì chứ? Những câu hỏi ngươi dành cho ba người kia sao lại đơn giản đến vậy? Lão tử ta thích thế đấy. Ngươi vốn chẳng xứng làm con của ta, nhưng mà đã là bậc đại tông sư cũng nên giữ lấy phong thái của bậc đại tông sư. Thế này đi, để cho công bằng, ta sẽ ban cho ngươi thêm một cơ hội nữa. Nếu ngươi có thể trả lời được, ta sẽ tha mạng cho ngươi. Thế nào? Ngươi luôn miệng nói muốn nàng trở thành nữ nhân của mình. Vậy đợi đến khi về tới Vạn Kiếm Sơn Trang, liệu ngươi có thực sự cưới nàng làm thê tử? Tốt nhất ngươi nên nói lời thật lòng. Không đời nào, không đời nào, nàng ta chẳng qua chỉ là hạng bán rẻ thân xác cầu vinh hoa, một vật mua vui. Ta đường đường là thiếu trang chủ Vạn Kiếm Sơn Trang, lẽ nào lại đi cưới hả? Chẳng qua cũng chỉ là vui chơi qua đường mà thôi. Đừng nói là quay về Vạn Kiếm Sơn Trang, dẫu chỉ mới đặt chân đến kinh thành, ta cũng sẽ bán ả vào trốn thanh lâu. Sở dĩ ta ngoài miệng hứa hẹn với ả, chẳng qua là nghĩ đường xá xa xôi, dọc đường có kẻ thị thiếp hầu hạ, cũng là để giải khuây mà thôi. Kẻ bạc tình nhà ngươi, uổng cho Tiêu Tiêu nhà ta lòng dạ một mực hướng về ngươi. Không ngờ ngươi lại thốt ra những lời lang tâm cẩu phế như vậy. Thích ta sao? Đừng có nói cản. Ta chẳng qua chỉ nhắm vào thân phận thiếu trang chủ Vạn Kiếm Sơn Trang của ta mà thôi. Chân Viễn tiêu cục vừa mới sụp đổ, đã vội vã không chờ nổi dùng tấm thân xác thịt để đổi lấy vinh hoa phú quý. Hạng nữ nhân như thế mà cũng xứng nói lời ái mộ ta sao? Chúng ta chẳng qua cũng chỉ là lợi dụng lẫn nhau mà thôi. Còn cả mụ già nhà ngươi nữa, rõ ràng biết rõ nữ như mình làm những chuyện hạ lưu bỉ ổi, chẳng những không ngăn cản, ngươi lại dám cùng lợi dụng Mạc đại hiệp. Ngươi, các người có thể lợi dụng Mạc đại hiệp, chẳng lẽ ta lại không thể lợi dụng các người sao? Các người hiện giờ vẫn còn giữ được mạng, chẳng qua là vì Mạc đại hiệp nhân từ mà thôi. Thật sự coi bản thân là hạng người tốt lành gì sao? Ta liều mạng với ngươi, đồ xúc sinh này. Con đàn bà này dám cắn ta sao? Cút ngay cho ta. Tiêu Tiêu, đáng đời lắm. Cẩu nam nữ, tuyệt diệu, quả là đặc sắc khôn cùng. Ta lặn lội ngàn dặm xa xôi tới đây, được chứng kiến một màn kịch hay thế này, thật chẳng uổng công chuyến đi này. Ngươi có biết vừa rồi Mặc Cuồng Đao vì sao lại phát giác ra ta không? Vốn dĩ ta ẩn thân rất kỹ, cho đến khi ngươi nhắc tới chuyện hắn đã trao cho ngươi khối phôi sắt kia, tâm thần ta mới nhất thời dao động. Ta liền lập tức có động tĩnh. Khối phôi sắt đó, bản thân ta đây xưa nay vốn chẳng thích can dự việc bao đồng, nhưng nghe lời các ngươi vẫn chưa nói hết, khiến lòng ta bồn chồn như bị trăm vuốt cào xé. Vậy nên ta mới nán lại, muốn nghe các ngươi kể cho xong đoạn câu chuyện phía sau. Nói, khối phôi sắt đó hiện đang ở chốn nào? Ta đã trao cho hắn rồi. Hắn nói khối phôi sắt ấy sẽ được xem như là tín vật định tình của đôi ta. Thế gian này sao lại có hạng nữ nhân vô tri như ngươi chứ? Tống đại hiệp, ngài là bậc đại tông sư, là bậc hào hiệp, xin ngài cao tài quý thủ, tha cho tiểu nữ một con đường sống, vạn lần xin đừng sát hại nó. Giết ư? Chỉ e làm ô uế đôi tay ta. Các ngươi có biết
Trước khi Mặc Cuồng Đao tìm đến Chân Viễn Tiêu Cục tại Nam Quốc, hắn đã làm những gì? Hắn làm chuyện gì? Thì can hệ gì đến chúng ta? Cha của ngươi cũng chính là phu quân của bà, trên đường áp tiêu đã bị Thảo Hấu Hắc Hổ chạy vùng Thái Hành Sơn sát hại. Hắn vì muốn báo thù cho người đã đơn thương độc mã tiến vào Thái Hành, một người một đao san phẳng 36 xào huyệt, huyết chiến suốt 3 ngày 3 đêm, tận diệt phỉ khấu 1769 mạng người, chấn động giang hồ. Sau đó lại vì lo lắng cho an nguy của các người, một khắc cũng chẳng nghỉ ngơi, ngựa không dừng vó, tức tốc tìm đến Chân Viễn Tiêu Cục tại Nam Quốc. Người đường đường là một vị đại tông sư, vậy mà có thể vì các người dốc lòng đến nhường này. Các người lại đối đãi với ân công của mình như thế sao? Thật không biết hổ thẹn. Hắn và các người có quan hệ gì? Thật không biết hổ thẹn. Hắn có can hệ gì với các vị? Cái gì? Ân công, ngài ấy quả là một vị đại tông sư, thật xứng danh Mặc Cuồng Đao. Chẳng trách là bậc hiệp nghĩa, chỗ giang hồ mà ai ai cũng muốn được kết giao. Hồng tổng tiêu đầu thật có phúc phần, lại có thể kết bằng hữu với bậc hào kiệt nhường này. Ta tuy cùng danh tiếng với Hồng tổng tiêu đầu, nhưng lại chẳng có được cái vận may ấy. Nếu có thể cùng Mặc đại hiệp kết thành thâm giao, đời này ta chẳng còn gì hối tiếc. Nhưng còn những kẻ kia, lão Hồng, ta thật hổ thẹn với người, lại càng phụ lòng ân công. Nơi chín suối, ta còn mặt mũi nào để đối diện với người đây? Sở dĩ người phong trần lấm lem thế này, chẳng những là vì bôn ba đường xa, mà còn bởi vì người đã kịch chiến với lũ giặc khấu suốt 3 ngày 3 đêm, chính là để báo thù cho phụ thân ta. Chuyện này ta không phục. Ngươi có gì mà không phục? Ngươi rõ ràng là bậc đại tông sư, lại còn là cố nhân của cha ta. Vậy cớ sao người lại chỉ ban cho chúng ta một khối thiết phôi đúc kiếm? Khối thiết phôi rách nát đó đáng giá bao nhiêu tiền? Nhiều bằng người ban thêm chút ngân lượng, thì mẫu tử ta sớm đã tìm nơi thành thị, sống đời vinh hoa phú quý rồi. Việc gì phải hạ mình nương nhờ hắn, tên thiếu trang chủ Vạn Kiếm Sơn Trang đó. Xem kìa, hồi gay cấn nhất sắp bắt đầu rồi. Sở dĩ ta ở lại, cốt cũng chỉ vì khoảnh khắc này thôi. Hay lắm, vở kịch hay, tai màn rồi. Ta hỏi ngươi, khối hàn thiết kia giá trị nhường nào? Nói. Ta xin nói, khối hàn thiết đó vốn là thiên ngoại vẫn thiết, tuy dùng để rèn đúc đao kiếm, nhưng chỉ cần luyện hóa vào trong, tức khắc sẽ trở thành thần binh lợi khí. Đó chính là thứ mà nhân sĩ giang hồ cả đời truy cầu, là pháp bảo vô song. Giá trị của khối vẫn thiết kia dẫu ngàn vàng cũng chẳng đổi được, cho dù có đem cả Vạn Kiếm Sơn Trang này ra bán cũng không thể nào mua nổi. Cái gì? Khối sắt vụn tầm thường ấy, không ngờ lại đáng giá đến nhường kia. Mặc đại hiệp là bậc nhân sĩ thế nào chứ? Chiêu cô góa phụ của cố nhân, lẽ nào lại hẹp hòi bủn xỉn, ngồi trên núi vàng mà chẳng hề hay biết, lại đem dâng không cho kẻ khác như vậy? Mặc đại hiệp, đối với gia quyến các người vốn dốc hết tâm can, vậy mà mẫu tử các người thì sao? Thật nực cười. Nữ nhi à, chúng ta đã phụ lòng ân công, lại càng hổ thẹn với phụ thân con nơi chín suối. Nếu ta có được khối vẫn thiết kia, chẳng phải sẽ còn giàu sang hơn cả Vạn Kiếm Sơn Trang sao? Cần gì phải phụ thuộc vào chúng? Vạn Kiếm Sơn Trang nương, những gì Mặc Cuồng Đao đã trao cho chúng ta chẳng phải thiết phôi tầm thường, mà chính là một tòa Kim Sơn vạn trượng. Tương truyền Mặc Cuồng Đao thở trước có được 2 khối vẫn thiết, một khối đã đúc thành thanh đại đao trong tay hắn, khối còn lại thủy chung vẫn mang theo người. Kẻ trốn giang hồ dẫu có đỏ mắt thèm thuồng, sao cũng chẳng ai dám vuốt râu hùng chạm đến oai linh. Tổ tiên các ngươi thật là tích đức, có được vẫn thiết bảo vật vậy mà lại chẳng biết trân quý. Ngươi nói xem, há chẳng được cười lắm sao? Ngươi đường đường là thiếu trang chủ, lẽ nào không còn chút liêm sỉ nào sao? Đó là vật của ta, mau trả lại cho ta. Trả lại cho ta, trả lại vẫn thiết cho ta, trả lại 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 cho ta. Con ả này tránh ra, trả lại cho ta. Con đàn bà nhà ngươi lại dám cắn ta, rõ ràng là chính ngươi đã đích thân đem vẫn thiết tặng cho ta, là do ngươi hữu nhãn vô châu, không biết nhìn hàng. Cũng chính ngươi đã phản bội Bắc Cuồng Đao, thì có can hệ gì tới ta? Không đúng, không phải vậy, như thế này thật bất công. Cống tiên sinh, đây là phế bỏ đan điền của Bạch Tuyết Tùng, như vậy mới thực công bằng. Đôi bên đều đã mất hết võ công, giao đấu như thế mới thêm phần đặc sắc.
Ta đã giúp các ngươi có được sự công bằng này, đây chính là cơ hội cuối cùng của các ngươi, nhược bằng các ngươi hạ sát được hắn, thì khối vẫn thiết kia vẫn sẽ thuộc về các ngươi. Lời ấy có thật chăng? Lẽ tất nhiên, ta đường đường là bậc đại tông sư, lẽ nào lại đi tranh đoạt vật phẩm trong tay một nữ nhân như ngươi sao? Được. Hai mẫu tử các ngươi, hãy cùng lên một lượt đi, chẳng ngờ lại bị phản sát đến mức này. Xem ra khối vẫn thiết này vốn dĩ vô duyên với các ngươi rồi. Trong quả xấu mũi nhọn, ngươi quả nhiên có chút thủ đoạn. Ta thắng rồi, đã có thể rời đi được chưa? Vẫn chưa được. Giao ra đây. Thứ gì? Vẫn thiết đó. Ngươi, chẳng phải ngươi không muốn sao? Ta chỉ nói là không tranh đoạt đồ vật từ tay mẹ con họ, giờ đây là ngươi đã thắng, nhưng ta đâu có nói là không đoạt từ tay ngươi. Ta lấy. Thực ra mà nói, từ tay những hạng tiểu nhân như các ngươi mà đoạt đồ, thật quá đỗi mất thể diện, bình thường ta vốn chẳng thèm làm. Thế nhưng, ta chợt nghĩ lại, ta đã giúp Mặc Cuồng Đao chút được cơn nộ khí này từ tay hắn, thu chút thù lao, âu cũng là lẽ thường tình. Phải lắm. Rất hợp lẽ. Vô cùng chí lý. Này, kịch hay đã vãn, cáo từ đây, không phiền tiễn chân. Thật là một vị đại tông sư khiến người ta khó lòng thấu triệt, nửa chính nửa tà, còn khó lường hơn cả kẻ thuần chính hay thuần tà, càng phải khiến kẻ khác sinh lòng kiêng dè. Kẻ này nên xử trí thế nào? Bỏ mặc hắn tại đây, ắt hẳn phải chết. Hắn đã mất máu quá nhiều rồi, cứu hắn. Kẻ này là ai vậy? Ngươi có quen biết chăng? Ta nào có quen biết. Cứu mạng. Cứu mạng. Ta cũng chẳng hề quen biết. Cũng sắp vào đến nội thành rồi. Bôn ba trên đường núi đã gần 2 tháng dòng. Xem ra vẫn là khói lửa nhân gian này mới có thể vỗ về lòng người. Tàng Nguyệt, mọi việc đã truyền lệnh xuống cả rồi chứ? Dọc đường không cần quan lại nghênh đón. Bẩm điện hạ, thuộc hạ đã cho khoái mã ra tiên truyền đạt ý chỉ rồi hạ. Đám quan lại kia vì muốn nịnh bợ người, chẳng biết chừng sẽ làm ra những việc lao dân tốn của. Điện hạ tuy chưa đăng cơ, mà đã biết thấu hiểu dân tình như vậy, tương lai ắt hẳn sẽ là một bậc minh quân. Ngươi thật khéo chọn lời hay ý đẹp để nói, vốn dĩ là vậy mà. Mặc đại hiệp, ngài định khi nào sẽ rời đi? Ra khỏi biên thành, ta sẽ đi ngay. Vừa ra khỏi biên thành đã đi sao? Mặc đại hiệp, ngài có việc gì khẩn cấp cần phải lo liệu sao? Hiện tại quả thực không có việc gì hệ trọng. Nhưng Mặc mỗ đã quen lấy 4 bể là nhà. Thiên hạ bao la nhường này, vẫn còn nhiều tiểu quốc ta chưa từng đặt chân đến. Ta muốn đi quan sát thêm đôi chút. Vậy nếu bản cung gặp phải hiểm nguy, ngươi không lo lắng sao? Hiện nay đã vào đến cảnh nội đại hạ, lại có biên quân bách chiến hộ vệ. Đám biên quân này thảy đều được ta luyện trong huyết hỏa, là những kẻ sát nhân thiện chiến. Trận thế vừa giàn, dù là bát đại cao thủ cũng khó lòng tiếp cận. Điện hạ hiện giờ đã có thể an nhiên vô sự. Vậy nếu là đại tông sư đích thân tới thì sao? Ta tuy mới quen biết Tống Thanh Cao, nhưng hắn vốn là kẻ có tính khí cương trực, đã hứa không sát hại điện hạ, tuyệt đối sẽ chẳng quay lại. Còn về vị tông sư kia, Kiếm Nhị Thập Tứ tiên sinh, lại càng là một bậc anh hùng hảo hán độc thủ Cô Thành. Ta đã từng cùng người ấy đối ẩm, tứ đại ma giáo cũng do hai ta chung tay tiêu diệt. Người ấy tuyệt đối không làm ra chuyện tổn hại điện hạ, gây họa cho Giang Sơn. Ngươi, thiên hạ bao la, ai bảo chỉ có 3 vị các người mới là đại tông sư? Chẳng lẽ không cho phép có cao nhân ẩn giật trốn nhân gian sao? Lẽ nào không thể có một vị đại tông sư mới xuất thế? Lại chẳng lẽ không cho Khổng Chấn tìm một vị đại tông sư khác đến hành thích bản cung sao? Điện hạ, sao người lại lộ ra dáng vẻ nữ nhi thường tình thế này? Phải chăng nàng ta không nỡ rời bỏ Mặc Cuồng Đao? Điện hạ, lời ngài nói quả thực có vài phần đạo lý. Dừng xe. Khách quan, chủ quán, lấy một bầu rượu. Xin đợi lát. 20 văn. Để ta trả. Cứ để ta trả. Điện hạ, người vốn không mang theo ngân lượng, tiền bạc đều do thuộc hạ giữ cả, ngươi đừng quản.
Chiếc hoa tai này, chừng này đủ để ngươi mua trọn cả tử quán này, đã đủ chi trả chăng? Đủ rồi, đủ rồi. Dọc đường nghe ngươi kể, Hồng tổng tiêu đầu mời ngươi uống một bát rượu, ngươi liền vì ông ta diệt tặc phá trại tổng cộng 36 tòa. Bổn cung cũng mời ngươi một bầu rượu. Liệu có thể hộ tống bổn cung về lại hoàng thành chăng? Được. Tà Nguyệt, hôm nay là ngày gì? Sao huyện phàm hoa này lại náo nhiệt đến vậy? Khởi bẩm điện hạ, hôm nay là Tết Nguyên Tiêu. Tết Nguyên Tiêu sao? Thấm thoát thoi đưa. Chẳng hay chúng ta đã đón hết năm mới ngay trên hành trình này. Thở nhỏ. Mỗi độ Tết Nguyên Tiêu, phụ vương thường đặt ta ngồi trên đôi vai người, vi hành trốn nhân gian, cùng bách tính chung vui. Người thường đưa ta đi mua kẹo hồ lô nhà lão nhị họ Lý, lại còn dẫn ta đi mua bánh trôi rượu của góa phụ họ Tống, còn cùng ta và thái tử xuống phố giải đố đèn. Kể từ khi thái tử hoang thệ, ta liền được phụ hoàng đưa tới Thái Nho học cung ở Nam Quốc để dùi mài kinh sử. Ta hiểu rằng người làm vậy là để bảo hộ ta. Thái tử đương độ xuân xanh, lẽ nào lại dễ dàng hoang thệ như vậy? Chẳng qua là đều tại tên Khổng Trấn đáng tội chết kia thao túng triều chính. Thái tử chắc chắn đã bị hắn. Ta Nguyệt, điện hạ xin dừng bước, thuộc hạ đi sắp xếp một gian xương phòng. Trưởng công chúa, người quanh năm cư ngụ nơi đất khách quê người, nay vất vả lắm mới được trở về, chẳng nên bỏ lỡ Tết Nguyên Tiêu này. Mạc đại hiệp có ý gì? Đã thụ hưởng mỹ tử của người, tất phải tận trung với việc người giao. Điện hạ nếu có nhã hứng dạo chơi, tại hạ nguyện được tháp tùng. Lưu tướng quân e là sợ phải gánh vác trách nhiệm, e rằng người sẽ chẳng chuẩn y. Ví phỏng người có đồng thuận, tùy tùng đông đảo nhường ấy, tất sẽ làm kinh động đến bách tính. Điện hạ chỉ cần cho thần hay, ngươi có muốn đi chăng? Muốn. Được. Điện hạ, tên phu mã gian tặc đã bắt điện hạ đi rồi, mau cứu điện hạ, nhanh lên. Lưu tướng quân, có chuyện gì vậy? Tên phu mã kia đã bắt điện hạ đi rồi. Lưu tướng quân, bất tất phải đuổi theo, bọn họ ắt sẽ quay về thôi. Gã phu mã kia vốn là người của ta, nhiều bằng điện hạ gặp phải điều chi bất chắc, ta vạn lần chẳng thể gánh vác nổi trách nhiệm này. Sẽ không đâu, có y ở bên, điện hạ ắt sẽ bình an vô sự. Chẳng phải điện hạ muốn cùng dân chúng chung vui sao? Cớ sao chỉ đứng từ xa quan sát thế này? Kể từ ngày sang Nam Quốc, bao năm qua luôn phải giữ gìn lễ tiết, khuôn phép, đã thành thói quen rồi, chẳng thể để lộ nửa điểm khiếm nhã. Dẫu trong lòng vẫn hàng hoài niệm thuở thiếu thời, nhưng trong nhất thời lại chẳng thể buông bỏ được tôn nghiêm. Băng đường hồ lô đây. Ra thật hào phóng. Cô thử xem. Thân là trưởng công chúa, tại Thái Nho học cung của Nam Quốc, có biết bao đôi mắt đang dòm ngó ta. Thứ quà vặt lề đường này vạn lần không thể dùng đến. Ta cùng cô dùng. Thế nào? Ngọt. Vẫn ngọt ngào như thở ấu thơ. Tiểu Mặc Mặc, mau lại đây. Vừa rồi cô gọi ta là gì? Sao thế? Cảnh sắc lúc này, phong tình nhường này, gọi ngươi là đại hiệp, chẳng phải quá đỗi mất hứng sao? Nhưng gọi Tiểu Mặc Mặc thì thật là, nếu ngươi chê chữ tiểu, ta có thể gọi là lão Mặc Mặc.
Vẫn nên dùng cái tên trước đi. Vậy từ nay về sau, ta sẽ gọi ngươi là Tiểu Mặc Mặc, đây là danh xưng của riêng ta. Sau này chỉ mình ta được gọi ngươi như thế. Kẻ khác nếu có gọi, ngươi tuyệt đối không được thưa, chỉ được phép đáp lời mình ta. Được. Mời giải đố đèn đây. Giải một câu đố chỉ tốn 1 văn tiền. Đoán trúng một câu, hoàn lại 5 văn. Mời giải đố đèn đây. Nhưng ta đã đoán 8 câu mà chẳng trúng lấy một, quả thực là quá khó rồi. Ấy là do các vị chưa đủ thông tuệ, căn hệ gì đến đố đèn của ta đâu. Vị hảo hán này thân hình lẫm liệt, khí độ bất phàm, định bụng là bậc phi phàm, chẳng hay có muốn thử giải đố đèn chăng? Được. Mời ra đề. Được lắm, hảo hán nghe cho rõ. Bụng lớn tựa trung vại, tinh khí vốn dị thường, chẳng đánh, im phăng phắc, càng đánh lại càng vui. Hảo hán đoán xem là vật gì, càng đánh lại càng vui. Thứ gì mà lại thèm đòn đến thế nhỉ? Phải đó, ta đã bảo câu đố đèn này nan giải lắm mà, ngươi lại chẳng chịu tin. Tầm này thì ai mà đoán cho được, vị hảo hán này liệu có đoán ra chăng? Nhược bằng đoán không ra, chỉ cần thêm 1 văn tiền, có thể đổi lấy đố đèn, 5 câu đố đèn, đoán trúng một câu là đủ lại vốn. Tiếp tục nào. Vật này chính là trống. Có đúng chăng? Xem ra là đúng rồi, sinh ra vốn bụng lớn, chẳng đánh chẳng kêu mà. Vị cô nương này thật là lanh lợi. Phải rồi, đáp án chính là cái trống. Chư vị hãy nhìn cho kỹ. Ta đây xưa nay nói lời giữ lời. Thắng chính là thắng. Đoán trúng một câu, hoàn lại 5 văn. Số tiền này, ngươi hãy thu lại đi, 1 văn 1 câu. Lại thêm 5 câu nữa. Quả thực vậy sao? Cô nương quả là hào khí. Vậy thì, tại hạ xin phép ra đề. Hình tựa bọ cạp, ôm tựa hài nhi, gảy vào bụng ruột, tấu khúc nhạc hay. Đàn tỳ bà. Hay, hay lắm. Giá đỗ. Bồ đào. Muối. Ô. Được. Quanh năm săn nhạn, không ngờ lại bị nhạn mổ vào mắt. 25 văn. Mau mau chung tiền đi. Nếu người ta cứ đoán tiếp, e là tiền cưới vợ của ngươi cũng mất sạch đấy. Chung tiền. Vị cô nương này, coi như tiểu nhân có mắt không tròng. Ở đây có 30 văn, tiểu nhân biếu thêm 5 văn nữa. Cầu xin cô nương đừng đoán nữa, xin hãy buông tha cho tiểu nhân được không? Mở cửa làm ăn, lẽ nào lại có đạo lý không tiếp khách? Tiểu nhân xin dập đầu bái tạ. Ta chỉ là đang trêu đùa ngươi thôi. Đã là kế sinh nhai của ngươi, lẽ nào ta lại nỡ đoạn tuyệt đường sống của ngươi? 30 văn tiền này coi như ta tặng cho ngươi. Có điều, từ nay về sau, chớ nên làm loại công việc này nữa. Nhỡ đâu gặp phải kẻ khó đối phó, e là sẽ khiến ngươi tán gia bại sản. Đa tạ cô nương. Thật là người tốt. Tiểu Mặc Mặc, chúng ta đi thôi. Cô thật là tài giỏi, ta vậy mà chẳng thể đoán ra được lấy một câu, chút tài mọn mà thôi. Có điều Tiểu Mặc Mặc, ngươi cũng chớ có nản lòng, ta có một câu đố đèn này, ngươi nhất định sẽ giải được thôi. Ồ, nghe cho rõ đây. Sương sớm che rừng, bóng lẻ loi. Lòng cúc giỏ xương, vương vết đỏ. Cánh trùng vỗ thu, giấu lời tay áo. Hồng sương ngậm ngọt, ngỏ cùng ai. Giải 4 chữ. Điện hạ. Câu đố này của người xem chừng còn nan giải hơn cả câu của gã tiểu thương kia. Sao nào? Không giải được ư? Ta không thể đoán ra. Đáp án rốt cuộc là gì? Nếu đã không đoán được thì hãy suy ngẫm cho kỹ đi. Nghĩa phụ, chỉ 3 ngày nữa, trưởng công chúa sẽ về tới Hoàng Thành. Liệu chúng ta có nên? Kẻ mà ngay cả Tống Thanh Cao cũng không giết nổi, thì trốn giang hồ này còn ai làm được? Trưởng công chúa hồi kinh, đã là chuyện ván đã đóng thuyền, chẳng ai có thể ngăn cản. Nếu chúng ta điều động Hắc Đao vệ, nghĩa phụ tha mạng, là nhi tử đã lỡ lời. Hắc Đao vệ vốn trực thuộc hoàng quyền, nay hoàng thượng đã băng hà,
Trên danh nghĩa, chỉ có trưởng công chúa mới có thể điều động. Nếu ta dám tiếm quyền, hạ lệnh cho Hắc Đao vệ sát hại trưởng công chúa, đến lúc đó, thập bát lộ chư hầu vương, đồng loạt giấy binh tĩnh nan. Liệu ngươi chống đỡ được? Hay là ta chống đỡ được đây? Là nhi tử vô tri, nghĩa phụ, ngươi giáo huấn rất phải, lời ngài giáo huấn rất phải, Tạp gia hiểu mà. Ngươi sợ sau khi trưởng công chúa nắm quyền sẽ truy cứu việc ngươi hạ dược thái tử. Nhưng cứ yên tâm, Tạp gia tự có an bài. Trưởng công chúa không lên ngôi được đâu. Thần đẳng cung nghênh điện hạ. Chư vị đều là những vị công cổ chi thần mà phụ hoàng để lại, mau mau bình thân. Điện hạ, thần đẳng cuối cùng cũng đợi được điện hạ. Lão thần có muôn vàn tâm tư muốn được bộc bạch cùng người, các lão xin chớ vội. Trước tiên ta cần tạ ơn Mạc đại hiệp cùng biên quân đã hộ tống ta, sau đó chúng ta hãy vào cung đàm đạo. Đúng là nên như vậy, nên như vậy. Ta phải hồi cung rồi. Chúc mừng điện hạ. Liệu người có bằng lòng ở lại bên cạnh ta chăng? Điện hạ, ngài vốn hiểu rõ, ngài và ta thân phận vốn dĩ khác biệt, một người là bậc quân vương cả đời phải tận hiến cho đại hạ, kẻ lại là lãng tử giang hồ, định sẵn có duyên không phận. Người như Mạc đại hiệp lẽ tất nhiên không thể cam chịu nơi thâm cung làm một diện thủ, con đường của điện hạ định sẵn là cô độc. Mạc đại hiệp, chúng ta liệu còn có ngày tái ngộ? E là không thể nữa. Giang hồ vạn dặm, đường xá xa xôi, huống hồ chi trốn miếu đường. Suốt dọc hành trình này, tại hạ đã cảm nhận được một niềm hoan hỉ chưa từng có. Đời này đã mãn nguyện rồi. Điện hạ, xin cáo biệt tại đây. Chư vị, kể từ nay về sau, Mạc đại hiệp đây cùng trưởng công chúa, mỗi người một ngả, chẳng còn ngày tái ngộ. Thật khiến người ta phải tiếc nuối thay. Khắp thiên hạ này, ngoại trừ Mạc đại hiệp, thử hỏi thế gian có bậc hảo nam như nào mới có thể xứng tầm với trưởng công chúa? Tiếc thay, có ích gì đâu. Duyên phận đã định, họ vốn là người của hai phương trời biệt lập. Mạc đại hiệp hành tẩu giang hồ, chu du liệt quốc, tựa như làn gió phiêu lãng, chẳng ai có thể nắm giữ. Trưởng công chúa sắp tới ngày đăng cơ, phải gánh vác trọng trách với thập cửu tỉnh đại hạ, cùng nhị ước lê dân bách tính. Số kiếp định sẵn cả đời này phải vây hãm trốn thâm cung. Và lại, chuyện điện hạ hồi kinh cũng đã là chuyện của nửa năm về trước rồi. Nói cách khác, Mạc Cuồng Đao và điện hạ đã ly biệt hơn nửa năm trời. Trong 6 tháng qua, bảo là dài thì chẳng dài, nhưng tuyệt đối cũng chẳng hề ngắn ngủi. Chút tình nghĩa đồng hành thuở ấy, liệu có theo thời gian mà phôi pha chăng? Nếu ta là trưởng công chúa, dẫu phải từ bỏ cả Giang Sơn này thì đã sao? Nhất định sẽ theo Mạc đại hiệp rời đi. Chủ tử, thế gian này, người vừa có dung mạo khuynh thành lại vừa tiêu sái tự tại như ngài, vốn dĩ đã là vật hiếm lạ, vẫn là ngươi khéo miệng nhất. Chủ tử có thưởng, lát nữa hãy tới trướng phòng tự mình lĩnh 100 lượng bạc. Đa tạ chủ tử. Này tiên sinh thuyết thư, suốt nửa năm qua, liệu có tin tức hay hành tung gì của Mạc đại hiệp chăng? Thưa cô nương, vị Mạc đại hiệp này xưa nay vốn hành tung bất định, trừ phi ngài ấy chủ động lộ diện, bằng không kẻ hèn này sao có thể hay biết hành tung của người ư? Chỉ còn nửa năm nữa là tới ngày lễ bộ cáo thị trưởng công chúa đăng cơ đại điển rồi. Khi ấy, liệu Mạc đại hiệp có xuất hiện chăng? Chuyện này tại hạ cũng không rõ. Nếu có thể được diện kiến bậc kỳ nam tử như thế, hay được kết giao bằng hữu, thì đời này còn gì hối tiếc. Thịt bò kho tương, gà nướng đất sét, thịt kho giòn rụng, cá đù vàng hấp mướp hương, 8 cân nữ nhi hồng thượng hạng, mau dọn lên. Dạ có ngay, mời vị gia này vào trong ngồi, lấy thêm 10 cân lương khô bánh nướng, sẵn tiện đong đầy bầu rượu này cho ta, 10 cân. Vị gia này, ngài định đi xa chăng? Tiệm chúng ta vừa có lương khô nhân đậu đỏ, dẻo mềm thơm ngọt, vị ngon vô cùng. Hay là ngài cũng dùng thử một ít? Ngươi thật khéo biết cách làm ăn ấy. Được, lấy thêm 5 cân, gói lại cho ta. Dạ, thưa gia, mời ngài an tọa, tiểu nhân đi lo liệu ngay đây. Hán tử này trung khí sung mãn, dáng đi như rồng như hổ, e rằng chẳng phải hạng phàm phu tục tử. Vị khách quan này, chẳng hay ngài còn nhớ lão già này chăng? Hóa ra là lão. Lẽ nào ta lại quên cho được? Năm xưa chính tại nơi này, ta đã được nghe điển tích về kiếm nhị thập tứ, khiến lòng người không khỏi say mê.
Cũng tại nơi đây, ta đã kết giao với người ấy, cùng kề vai huyết chiến với tứ đại ma giáo. Nhắc đến chuyện này, lão phu còn phải đa tạ ngài. Được Mạc đại hiệp ghi nhớ, quả thực là vinh hạnh của lão phu. Mạc đại hiệp, vị này chính là Mạc đại hiệp sao? Quả là vô xảo bất thành thư. Lão phu vừa mới kể lại chuyện Mạc đại hiệp hộ tống trưởng công chúa, chẳng ngờ nhanh như vậy đã được diện kiến chân thân của ngài rồi. Khéo đến thế sai. Vậy chẳng hay chuyện thế gian lưu truyền về đoạn tích này rốt cuộc hư thực ra sao? Bất luận dân gian truyền tụng thế nào, thì chân tướng sự việc vốn đã khắc sâu trong lòng Mạc đại hiệp rồi. Mạc đại hiệp hà tất phải bận tâm đến những lời đồn đại nửa thực nửa hư nơi phố thị. Chí lý. Mời. Đã nhắc đến đoạn tích này, tại hạ có một điều muốn thỉnh giáo các hạ, nếu người có thể giải đáp, túi tiền này sẽ thuộc về người. Có chuyện gì sao? Vốn là một câu đố đèn, tại hạ đã khổ công suy ngẫm, song vẫn chưa tìm ra lời giải. Chi bằng cứ nói ra xem sao. Thần vụ ẩn lâm độc nhất thân, cúc tâm thủy lộ hóa trung ngân, trung dực trấn thu tàng tụ ngữ, xương thị cầm điềm dục tố thủy. Giải ra 4 chữ. Câu đố này giải thế nào đây? Mạc đại hiệp, câu đố này quả thực có chút nan giải. Liệu có thể cho phép tại hạ suy ngẫm vài ngày rồi mới trả lời chăng? Tất nhiên là được. Vừa hay ta phải tới Mạc Bắc một chuyến, túi bạc này tạm thời gửi lại chỗ ngươi, mong rằng ngày ta quay lại có thể tìm thấy lời giải đáp. Mạc đại hiệp, ngài để túi bạc lại đây, không sợ ta ôm tiền cao chạy xa bay sao? Nếu ngươi thực sự ôm tiền bỏ trốn, ấy là do Mạc mỗ nhìn người không tinh, lỗi tại ta, hà tất phải oán trách ngươi. Hay lắm, quả không hổ danh là bậc hào khí ngất trời, Bắc cuồng đao. Mạc đại hiệp quả nhiên đồn đúng như lời, hào khí vạn trượng. Chầu rượu này của Mạc đại hiệp, tiểu nữ xin được khoản đãi. Chẳng hay tiểu nữ có đủ vinh hạnh được kính đại hiệp một ly chăng? Vị cô nương này giữa thanh thiên bạch nhật lại dùng khăn che mặt, e là có phần thiếu đường hoàng. Nữ nhi vì kẻ chi kỷ mà trang điểm, vì bậc anh hùng mà hé lộ dung nhan, thật là vinh hạnh cho ta. Thật là một giai nhân tuyệt sắc, quả thực tựa như tiên nữ hạ phàm. Chính là nàng, ta nhận ra nàng rồi, nàng chính là Tiếu A Tử. 4 năm trước tại Võ Lâm đại hội, ta đã từng có duyên gặp nàng một lần. Tiếu A Tử, trên giang hồ anh hùng bảng, một trong bát đại cao thủ. Tiếu A Tử, tử quán ngày hôm nay quả thực là nơi hội tụ anh hùng thiên hạ. Chẳng những có một vị đại tông sư, mà ngay cả đệ nhất mỹ nhân Giang Nam Tiếu A Tử cũng có mặt ở đây, quả thực là khiến tiểu điếm này bồng tất sinh huy. Tây Thanh Loan, Đông Long Tử, hồng nhan vô song Giang Nam Tử. Chẳng hay cô nương đây chính là trên giang hồ anh hùng bảng, một trong bát đại cao thủ, hồng nhan vô song Giang Nam Tử. Chút hư danh mà thôi. Hiện giờ tiểu nữ đã có thể kính Mạc đại hiệp một ly chưa? Một ly sao đủ được? Tử cô nương nếu không chê, chi bằng cùng ta đồng bàn thống ẩm. Được, mời Tử tới đây. Khách quan, rượu của ngài đây. Mời nhị vị thong thả dùng. Bát đại cao thủ danh tiếng dẫu lẫy lừng cũng chẳng thể sánh bằng tam đại tông sư các vị. Nay được diện kiến đại tông sư, lẽ đương nhiên phải cạn trước một bát. Đời người tại thế, bằng hữu kết giao, hà tất phải bận tâm đến mấy cái hư danh đó, chẳng cần đa ngôn, cạn chén này là được. Hảo, mời. Nghe danh Tử cô nương, không chỉ là đệ nhất mỹ nhân Giang Nam, mà còn là đông gia của đệ nhất thương hành trốn ấy, phú khả địch quốc. Chẳng hay hôm nay sao lại có nhã hứng ghé thăm trốn tử quán nhỏ này. Tiểu nữ nghe danh về cố sự của Mạc đại hiệp, lòng thầm ngưỡng mộ đã lâu. Lại nghe danh thuyết thư nhân trong thập tam tử quán này chính là Bách Hiểu Sinh trốn giang hồ. Chuyện kể ra ắt là chân thực nhất. Chẳng quản dặm dài, băng qua 6 huyện, cốt để đến đây lắng nghe đôi lời về câu chuyện của ta. Tiểu nữ có một câu hỏi phạm thượng, chẳng hay có nên thốt ra chăng? Mạc đại hiệp thấy trưởng công chúa điện hạ và tiểu nữ ai diễm lệ hơn? Trưởng công chúa điện hạ và tiểu nữ
ai mới là người tuyệt sắc hơn. Tự tiện bàn luận về trưởng công chúa, đã biết là đại bất kính mà vẫn dám hỏi sao? Tận nữ nhi như ta, vốn dĩ hiếu kỳ về nhan sắc cũng là lẽ thường tình, cơ sao lại đại phát lôi đình như vậy, thật chẳng biết thương hoa tiếc ngọc chút nào. Chủ tử, người không sao chứ? Nếu ngài đã không muốn ta hỏi, thì ta không hỏi nữa là được, nhưng lòng ngưỡng mộ ta dành cho Mạc đại hiệp lại là chân tình. Mạc đại hiệp bôn ba hành tẩu nhiều năm, bên mình lại thiếu vắng một nữ nhân biết chăm lo nóng lạnh. Nếu Mạc đại hiệp không chê thân phận hèn mọn, tiểu nữ nguyện được kề cận bên ngài, sớm hôm hầu hạ, ngài thấy thế nào? Đừng là đại đương gia của đệ nhất thương hội Giang Nam, lại ở bên cạnh một kẻ lãng tử phiêu bạt tứ phương như ta, để làm chi? Là ta tình nguyện, thương hội cũng không cần nữa sao? Chỉ là vật ngoài thân, vứt bỏ thì đã sao? Gia sản giàu ngang quốc khố, khối tài bảo vạn người hằng mơ ước. Nói bỏ là bỏ ngay được sao? Nói bỏ là bỏ. Vị trưởng công chúa này không nỡ buông bỏ 19 tỉnh thành của đại hạ, mà ta lại cam lòng dứt bỏ hết thảy vật ngoài thân cùng cơ nghiệp. Dẫu chẳng được dung mạo như nàng ta, nhưng riêng điểm này, ta tự thấy mình hơn hẳn. Cô mưu cầu điều chi? Ngàn vàng khó đổi một chữ nguyện. Quả là một nữ nhân điên rồ. Chén rượu này, không uống cũng chẳng sao. Tiểu nhị, thứ ta dặn đã chuẩn bị xong chưa? Dạ, có ngay. Thưa ra, đây là lương khô nhân đậu đỏ của ngài, còn đây là rượu của ngài. Khách quan đi thong thả. Chủ tử, kẻ kia thật là không biết điều. Xin người chớ để tâm, ngươi thì hiểu cái gì? Phải là hạng nam tử như thế mới xứng để bổn cô nương hạ mình theo đuổi, còn lũ người vì tham luyến tài vật hay say mê nhan sắc mà ngày ngày quỷ lụy dưới gấu quần hồng của ta vốn chẳng thèm đoái hoài. Tận nữ nhi, nếu không gả cho bậc nam nhi có thể chinh phục được mình thì còn gì là thú vị nữa. Nhưng mà ta phải đi một chuyến, chuyện của thương hành ngươi cứ giao cho đại trưởng quỹ toàn quyền xử lý. Chủ tử, cảnh này tình này lại khiến ta nhớ đến Kiếm Nhị thập tứ và Lý Thanh Loan kia. Chẳng hay Lý Thanh Loan đã rời khỏi Lục Phiến môn ấy, liệu đã tìm thấy vị kiếm tiên sinh hóa thân thành hành đạo giả vẫn luôn thay trời hành đạo kia chưa? Cô đi theo ta làm gì? Ta muốn theo đuổi chàng. Ta vốn không có lòng với cô, ta lại nhất mực mến mộ chàng. Chuyện tình ái vốn chẳng thể cưỡng cầu. Cô hái dưa khi còn xanh, hát chẳng thể ngọt bùi. Tuy không ngọt, nhưng cũng đủ giải cơn khát. Chúng ta mới chỉ vừa quen biết, ta xem phim chàng đóng hơn tiếng rồi đó. Cô cớ sao lại á khẩu rồi? Một nữ tử lá ngọc cành vàng thế này, theo chân suốt chặng đường dài, ắt sẽ thấy gian truân. Kẻ nhà cứ mặc kệ nàng ta đi, muốn theo thì cứ tùy cô. Lời này là do chính miệng chàng nói đó. Bổn cô nương nhất định theo đến cùng. Cô không sao chứ? Cô phận là nữ nhi gia, hà tất phải theo ta bộ hành ngàn dặm như thế, từ Giang Nam theo đến tận Mạc Bắc, dẫu cho cô có nội lực chống đỡ thì cũng không thể. Mặc Cuồng Đao, chàng đang quan tâm ta sao? Cô giả vờ ư? Đừng quên rằng bổn tiểu thư tuy nhìn qua chỉ là một nữ tử yếu đuối, dẫu sao cũng là người trên anh hùng bảng, lại là một trong bát đại cao thủ, lẽ nào lại dễ dàng kiệt lực đến thế? Thật là hoang đường. Mặc Cuồng Đao, chúng ta tuy chưa từng đàm đạo, nhưng ta đã theo gót chàng suốt 2 tháng ròng, theo đến tận chốn Mạc Bắc này. Phải chăng trong thâm tâm chàng đã sớm thừa nhận ta rồi? Phải chăng đã dần quen với sự hiện diện của ta? Chiếu theo tính khí của chàng, im lặng chính là mặc nhiên thừa nhận vậy. Tuy chàng chẳng hề ái mộ ta như đối với trưởng công chúa, nhưng có thể được chàng công nhận ta đã mãn nguyện lắm rồi. Giờ đây dù chàng có tìm cách đuổi ta đi cũng vô ích thôi. Ta đã theo chàng đến tận Mạc Bắc này,
đôi ta ắt có duyên đồng hành. Chàng cũng nên cho ta hay, đến Mạc Bắc này là vì dụng ý gì? Chàng giữa chốn Mạc Bắc bao la này, không ngờ lại có một ngôi mộ cô quạnh. Thành trì gần nơi này nhất, dẫu có thúc ngựa phi nhanh, cũng phải mất trọn một ngày lộ trình. Cơm canh để lâu ắt sẽ nguội lạnh hư hao, nên ta đã chuẩn bị ít lương khô này. Mong người đừng chế bôi. Chỗ này đều là do ta đích thân mang từ Giang Nam tới, lại còn có loại điểm tâm mới, lương khô nhân đậu đỏ, đến cả ta cũng chưa từng được nếm qua. Cô dập đầu làm chi? Chàng là nam nhân ta hằng ái mộ, nam nhân của ta đã dập đầu, lẽ đương nhiên ta cũng phải dập đầu theo, bất luận là đang bái lạy vị nào. Người chính là vị ân sư đầu tiên của ta, vị ân sư đầu tiên của chàng. Người đã dẫn dắt chàng bước chân vào đạo, hẳn là bậc cao nhân xuất chúng. Song cớ sao chốn nhân gian lại chẳng hề có lấy một lời truyền tụng về tiêu sái đạo nhân? Bởi lẽ ông ấy chẳng hề cao cường, chỉ là một đao khách tầm thường, hạng vô danh tiểu tốt, chẳng những võ nghệ kém cỏi, mà đến cả nhân phẩm cũng chẳng thể coi là người lương thiện. Ông ta nhận nuôi ta, chẳng qua là thấy ta khi ấy vóc dáng gầy gò, nhỏ bé, lại thêm thân mang bệnh tật, yếu ớt quanh năm, cốt là để ép ta ra trốn phố thị ăn xin, hòng khơi gợi lòng trắc ẩn của người đời, chu cấp miếng ăn thức uống cho ông. Vậy sao chàng còn chẳng quản dặm dài vạn lý tới đây tế bái? Nhưng dẫu sao, cũng chính người đã cứu mạng ta. Ta vốn là kẻ mồ côi không nơi nương tựa, lớn lên nhờ ơn cơm áo của trăm họ, cơm của trăm họ vốn chẳng dễ nuốt chút nào. Lắm khi bị đám gia nô thả ác quyển xông vào cắn xé, lại thường bị lũ hành khất vung gậy gộc đánh đuổi, xua tan. Chính là người đã cứu ta thoát khỏi nanh vuốt của hai con ác huyệt. Vì để cứu ta, y còn bị chủ nhân của ác huyền đả thương, thay y đi hành khất, là món nợ ta mang với y. Thế nên ta đã không bỏ trốn. Vậy sau đó thì sao? Ngoài việc bắt ta hành khất, hàng ngày y còn lấy việc trêu đùa ta làm thú vui. Bởi lẽ võ công của y quả thực quá đỗi tầm thường, chẳng thể đánh thắng được ai, nên chỉ có thể ức hiếp ta. Thậm chí có một lần, y còn mắc nợ cờ bạc, lại còn đem ta bán vào sòng bạc để gán nợ. Chuyện này, y vốn là kẻ có tâm tư đầy mâu thuẫn. Hành hạ ta xong, hắn lại nảy sinh lòng hối hận. Đêm đến lúc nghỉ ngơi, lại đưa thêm cho ta một chiếc màn thầu. Sau khi bán ta vào sòng bạc, y lại bất chấp hiểm nguy bị đánh đập, mà quay lại cứu ta. Có một lần, chúng ta bị kẻ thù truy sát, chẳng quản thân mình, liền dấn thân vào chốn đại mạc vô tận này. Giữa lúc nắng gắt như thiêu như đốt, y đã nhường cho ta một bầu nước, bèn xua đuổi ta đi, nói ta là kẻ vướng chân. Ta đã rời đi, nhưng lòng chẳng đành, bèn quay trở lại. Lúc quay về, người đã phơi mình dưới nắng mà bỏ mạng. Sau này ta mới thấu hiểu, chút nước người cho ta là giọt nước duy nhất còn sót lại. Người xua đuổi ta đi là bởi e sợ chút lương chi khó nhọc lắm mới trỗi dậy sẽ bị dục vọng sinh tồn dập tắt, mà đoạt lại chút nước ấy. Quả là một kẻ lòng dạ đầy giằng xé, hay nói cách khác, người ấy là một kẻ thiện lương nhưng bất tài. Thở nhỏ, ta chẳng thể hiểu vì sao một người lại trăn trở đến thế, nhưng giờ đây ta đã thấu tỏ. Thế đạo này vốn dĩ có thể mai mòn hết thảy chí khí của một người. Người ấy là một bậc chính nhân, chẳng dưới một lần từng bảo với ta phải làm kẻ hành đạo, hành hiệp trượng nghĩa. Tiếc thay võ công của người quá đỗi tầm thường, ngay cả thanh đao duy nhất thảy đều cùn nhụt. Y muốn hành thiện nên đã từ nanh vuốt ác huyền mà cứu mạng ta. Song y chẳng thể cứu mang ta, lại càng không thể tự lo cho tấm thân đầy thương tích. Y muốn hành hiệp trượng nghĩa, nhưng ngay cả lũ ác nô trốn hào môn, y cũng chẳng thể địch lại. Sau này ta mới thấu tỏ, hóa ra muốn làm người lương thiện cũng cần phải có thực lực, cũng cần phải có tư cách. Bởi thế, hạt giống hành hiệp trượng nghĩa vốn là do người gieo mầm nơi tâm khảm tràng. Người chính là vị ân sư đầu tiên của ta, phụ trái tử hoàn. Những tâm nguyện người còn dang dở, lẽ ra nên do ta thay người hoàn tất. Bởi thế ta dốc lòng rèn luyện hành hiệp trượng nghĩa. Thậm chí từ tay vị sư phụ thứ 6, ta đã kế thừa thứ mà người hằng mong ước, chính là hành đạo lệnh này. Với ta mà nói, ta càng hành thiện tích đức bao nhiêu, thì lai sinh của người ắt sẽ được vãng sanh vào chốn thiện lành bấy nhiêu. Có lẽ đây là lần cuối ta đến thăm người Mạc Bắc cô quạnh. Những tâm nguyện dở dang ta đã thay người hoàn tất. Nguyện kiếp sau, người có đủ thực lực để bảo toàn lòng thiện lương,
Mặc Cuồng Đao, thật không ngờ, chàng không chỉ là bậc đại anh hùng mà còn là một hành đạo giả. Nghe danh mỗi vị hành đạo giả đều lấy việc thế thiên hành đạo làm trọng trách, tuyệt không can dự lẫn nhau, làm tròn bổn phận của bản thân, tận trung với phần đạo nghĩa khắc ghi trong tâm khảm. Xong, nói đi cũng phải nói lại, lệnh bài của hành đạo giả vốn xuất từ Thương Sinh Minh. Chàng hiểu rõ Thương Sinh Minh đến nhường nào. Chàng có quen biết minh chủ của Thương Sinh Minh chăng? Liệu có thể tường thuật đôi điều để thỏa lòng hiếu kỳ của ta? Những gì ta biết cũng chẳng hơn gì cô. Đúng như lời cô nói, các hành đạo giả vốn không hề quen biết, cũng chẳng can dự vào nhau. Ý nghĩa tồn tại của Thương Sinh Minh cũng chỉ là vì vạn dân mà lập mệnh mà thôi. Được rồi. Vậy mỗi năm chàng đều đến đây tế bái sao? Phải. Dù đường xá xa xôi, ta vẫn sẽ đến. Vậy cớ sao khi nãy chàng lại nói hôm nay có lẽ là lần cuối cùng đến thăm vị ấy? Bởi lẽ ta sắp sửa dấn thân vào một việc vô cùng hiểm nguy. Chuyện gì vậy? Mặc Cuồng Đao, chàng tưởng rằng nếu không nói ta sẽ chẳng hay biết chàng toan tính điều chi sao? Chỉ 4 tháng nữa thôi, trưởng công chúa sẽ đăng cơ đại thống, mà Cửu Thiên Tuế Khổng Trấn kia tuyệt chẳng thể khoanh tay đứng nhìn nàng bước lên ngai vàng. Chàng là muốn dấn thân phò tá nàng ta? Kẻ vô tri như chàng. Nơi đó chính là Thâm Cung nội viện. Hoàng thành ti có tới 8 vạn đại quân, trong cung lại có 2 vạn kim ngô vệ, Hắc Đao vệ quy tụ toàn bậc cao thủ, quân số cũng đã lên tới 3.000 người. Giang hồ tôn chàng là bậc đại tông sư, nhưng một khi vào đến hoàng cung, chẳng qua cũng chỉ là hạng cỏ rác. Chàng và nàng ta mới quen biết mấy tháng dòng, vậy mà đã nặng tình đến thế sao? Đến cả tính mạng cũng không màng tới, vì một nữ nhân mà dấn thân vào chỗ chết, liệu có đáng chăng? Kẻ hành khất như ngươi, xem ra còn đậm khí chất giang hồ hơn hẳn. Lũ người tự xưng là đại hiệp, dọc đường nghe ngươi kể rằng Hồng tổng tiêu đầu đã mời ngươi cạn một bát rượu. Ngươi đã vì hắn dẹp loạn diệt tặc, san bằng 36 trại. Bản cung cũng xin mời ngươi một bầu rượu. Ngươi hộ tống bản cung hồi kinh, có được chăng? Vậy từ nay ta sẽ gọi ngươi là Tiểu Mặc Mặc, đây là danh xưng riêng biệt của ta. Về sau, chỉ mình ta được gọi ngươi như thế. Kẻ khác nếu gọi, ngươi không được thưa, chỉ được phép đáp lời ta thôi. Nếu đoán không ra, thì hãy suy ngẫm cho kỹ đi. Mặc đại hiệp, liệu chúng ta còn có ngày tái ngộ? Mặc đại hiệp, liệu chúng ta còn có ngày tái ngộ? Phàm là chuyện ở đời, nhất thiết phải có ý nghĩa sao? Chẳng lẽ không thể chỉ vì ta muốn đi nên mới dấn bước sao? Mặc Cuồng Đao, cứ ngỡ ngươi là một bậc anh hùng đội trời đạp đất, nào ngờ đâu, ngươi cũng chỉ là kẻ bị nữ sắc làm cho mê muội tâm trí. Ngươi muốn đi nộp mạng thì cứ việc đi đi, ta thật là hữu nhãn vô châu mới có thể nhìn trúng hạng người như ngươi. Mặc đại hiệp, ngài đây là từ Mạc Bắc trở về sao? Thật vô cùng đắc tội, tiểu điếm đã đến giờ đóng cửa, chẳng còn rượu thịt để khoản đãi ngài nữa rồi. Hôm nay không uống rượu, sau này có lẽ ta sẽ không quay lại đây nữa. Vậy nên đặc biệt ghé qua chỗ này để cầu một lời giải đáp. Ngài đang nhắc tới lời giải của câu đố đó phải không? Đã phá giải được chưa? Đã giải được rồi. Câu đầu tiên này, sương mai tan biến, trong rừng thẳm đơn độc một mình, chính là ngụ ý cho chữ ngã. Câu thứ hai này, giò sương từ nhụy cúc nhỏ xuống, tựa như một vệt hồng ngân, chính là ám chỉ chữ hỉ. Câu thứ ba, hai chữ trấn sở, lại ngầm ẩn dụ cho sự hoan hỉ. Còn như tàng tụ chi chung, chính là hỉ hoan. Xong, thật khó để gọi tên. Còn như câu thứ tư này, Sương thị ngậm ngọt, muốn ngỏ cùng ai? Đây là muốn bày tỏ cùng ai đây? Tất nhiên là người ra đề. Muốn bày tỏ cùng người giải đề vậy. Vậy nên, câu đố 4 chữ này là Mặc đại hiệp, lão phu đã nói rất rõ ràng rồi. Trong lòng ngài hẳn đã rõ đáp án, lại hà tất phải hỏi thêm. Đa tạ. Tiên sinh, chuyện này, lòng ta rốt cuộc là hướng về ai? Đứa trẻ si ngốc này. Thợ rèn, hãy đúc theo vật mẫu trong bản vẽ này, 3 ngày sau ta sẽ đến lấy. Thân côn này chế tác vốn không mấy phức tạp, nhưng hoa văn nơi đầu côn vô cùng tốn công sức, 3 ngày e là không kịp.
Chỉ đúng 3 ngày, chậm trễ 1 ngày, ngài cứ việc đập nát cửa tiệm này. Chuyện này biết phải làm sao đây? Khổng Trấn, tên lão Yêm tặc kia, sao dám thống lĩnh Hắc Đao vệ, bao vây Càn Thanh cung? Ta thấy bọn chúng rõ là muốn mưu phản. Không, ta không tin chúng dám làm hại bệ hạ. Hắn có gì mà không dám? Bản cung nếu thượng vị, ngày lành của hắn cũng đến hồi kết. Còn như tội danh mưu hại trưởng công chúa, cứ tùy tiện tìm một kẻ trong Hắc Đao vệ gánh tội là xong. Điện hạ, dẫu có phải liều cái mạng già này, cũng phải hộ giá người thoát khỏi chốn này. Suốt mấy tháng qua, bản cung đã âm thầm lôi kéo 4 vị thiên hộ Hắc Đao vệ cùng 2 vị thống lĩnh Kim Ngô vệ, cứ ngỡ đã thiên y vô phùng. Nào ngờ đâu, mọi sự đều nằm trong tầm mắt của Khổng Trấn. Chỉ trong một đêm, 6 người đó đã bị sát hại, chết không một tiếng động. Chức vị của họ cũng bị người của Khổng Trấn thay thế. Suốt mấy tháng qua, hắn vẫn án binh bất động, chẳng qua là vì muốn sư xuất hữu danh, tích tụ cớ sự mà thôi. Không thiên giám kia đã nói gì? Ngày qua tử vi tinh lạc hoặc tinh lấp lánh, 5 tỉnh Tây Bắc đại hạn đều do điện hạ sắp sửa đăng cơ tẫn kê tư thần mà ra, thật là hồ ngôn loạn ngữ. Những ngày qua, hắn thậm chí đối với các vị thác cô chi thần của bệ hạ Lưu Các lão bị khảo đả ép cung rồi. Bọn chúng ép Lưu Các lão phải thừa nhận đã giả mạo di chiếu, rằng trong di chiếu ấy vốn dĩ truyền ngôi cho vị cửu hoàng tử thông tuệ hiền đức, lại vu cho Lưu Các lão đã sửa thành trưởng công chúa kế vị. Cửu hoàng tử mới lên 4, phòng có được bao phần thông tuệ hiền đức, thật khiến ta phẫn nộ khôn cùng. Tâm can hắn chính là muốn bức cung. Đợi đến khi cửu hoàng tử đăng cơ, hắn sẽ mưu đồ hiệp thiên tử, mưu đồ hiệu lệnh chư hầu. Hắn còn lôi kéo 6 vị vương gia, quyết một lòng phò tá cửu hoàng tử. Quả là tên hoạn quan tội đáng muôn chết. Chúng thậm chí còn tung tin đồn nhảm khắp dân gian rằng điện hạ vốn là thân nữ nhi, chuyện tẫn kê tư thần vốn chẳng được chư quốc nể trọng. Một khi người đăng cơ, 8 nước lân bang ắt sẽ liên quân thảo phạt. Lê dân bách tính, không ai là không khiếp sợ. Điện hạ, xin để chúng thần hộ giá điện hạ rời khỏi nơi này. Con núi xanh đó, lo gì không có củi đốt. Điện hạ, xin hãy mau tẩu thoát. Chư vị mau bình thân. Trong suốt 2 tháng qua, Khổng Trấn đã sớm an bài mọi sự, cốt là để cho cửu hoàng tử danh chính ngôn thuận kế vị. Huống hồ cung Càn Thanh vốn không có cửa sau, dẫu cho có đi chăng nữa thì Khổng Trấn cũng đã trấn giữ bên ngoài, thống lĩnh 3.000 Hắc Đao vệ, lại thêm 2 vạn Kim Ngô vệ, trấn giữ 4 bề hoàng cung. Điện hạ làm sao thoát ra cho được? Sự thể thế này biết tính sao đây? Chẳng lẽ đành trơ mắt đứng nhìn cả vương triều đại hạ này rơi vào tay tên Yêm tặc Khổng Trấn kia sao? Đại hạ nguy hiểm, xã tắc sắp tận diệt rồi. Điện hạ chớ lo sợ, thần đẳng nguyện cùng điện hạ quyên sinh. Trên đường xuống Hoàng Tuyền cũng chẳng hề đơn độc, chúng thần nguyện cùng điện hạ đồng tử. Xem ra điện hạ đang rất thiếu nhân thủ. Thân ta vốn rẻ mặt, chỉ cầu một bầu rượu. Điện hạ có muốn thu dụng chăng? Hắn chính là vị trong truyền thuyết một trong tam đại tông sư. Nghe danh, chính là hắn đã hộ tống điện hạ hồi cung. Đại tông sư dù có uy dũng cũng chỉ là xưng bá trốn giang hồ, sức người có lúc cạn. Chỉ bằng sức mọn của một mình hắn, sao có thể đương đầu nổi 3.000 Hắc Đao vệ cùng 2 vạn Kim Ngô vệ? Ngươi, sao ngươi lại đến đây? Vì nhớ cô nên ta đã đến. Ngươi không nên đến, nhưng ta vẫn cứ đến. Mặc đại hiệp, hiện nay Kim Ngô vệ đang trấn giữ khắp hoàng cung, làm sao ngài vào được đây? 3 ngày trước ta đã tới rồi. 3 ngày trước, vốn dĩ ta định thừa cơ hạ sát Khổng Trấn, song Hắc Đao vệ ngày đêm túc trực bên hắn, nên chưa tìm được cơ hội ra tay. Vị đại hiệp này, ngài vốn là bậc đại tông sư, liệu có nắm chắc phó tá trưởng công chúa đột phá trùng vây chăng? Chỉ cần điện hạ bình an, Giang Sơn đại hạ vẫn còn cứu vãn. Một mình ta thoát thân thì không khó, nhưng nếu phó tá điện hạ vô phương thực hiện chuyện này, biết tính sao cho phải đây? Mặc Cuồng Đao, ngươi hiềm ta là kẻ vướng chân vướng tay sao? Nếu ta hiềm bỏ cô, đã chẳng tìm đến đây. Ngươi vốn dĩ không nên đến. Ngươi chỉ là một kẻ lãng tử giang hồ, còn ta là trưởng công chúa đại hạ, vị nữ đế đầu tiên sắp sửa đăng cơ. Kẻ như ngươi cũng xứng nhòm ngó ta sao? Điện hạ, tâm tính của điện hạ sao bỗng chốc lại đại biến như vậy? Nghe ý tứ của điện hạ, phải chăng là đang coi khinh Mặc Mỗ? Cố nhiên là vậy. Trên đường hồi cung trước kia, ta chẳng qua chỉ là lợi dụng ngươi. Ngươi thật sự tưởng rằng bổn cung lại nảy sinh tình cảm với ngươi sao? Ngươi chẳng qua chỉ là kẻ bán mạng cầu vinh, đánh xe hầu hạ cho bổn cung mà thôi. Cút ngay cho ta. Ta không muốn nhìn thấy ngươi nữa.
Bổn cung cho dù có chết, cũng chẳng thể nói hoài đến hạ người. Lũ giang hồ hạ đẳng mà cũng đòi giúp ta sao? Còn không mau cút đi. Được. Điện hạ, ngài hà tất phải khổ sở như vậy? Nếu ngài không muốn liên lụy đến hắn, cứ việc nói rõ ra là được. Hà tất phải khiến hắn ôm lòng căm hận ngài? Đây chính là mệnh số của ta. Hắn không nên phải tuẫn táng theo ta. Và lại, chỉ có hận ta. Sau khi ta thác đi, hắn mới có thể dứt bỏ được niệm tưởng. Chỉ là Mạc đại hiệp vừa đi, điện hạ sẽ chẳng còn ai phò tá nữa. Muốn bước qua cửa này, trước tiên hãy hỏi thanh đao trong tay ta. Mặc Cuồng Đao, Tạp gia vốn tưởng ngươi là kẻ thức thời, sẽ không vì một nữ nhân mới quen biết 3 tháng mà đến đây nộp mạng. Chẳng ngờ sau cùng ngươi vẫn tới. Ngươi thực sự nghĩ rằng người trong giang hồ tôn xưng một tiếng đại tông sư mà ngươi đã coi là thật sao? Ngỡ rằng bản thân đã thiên hạ vô địch rồi sao? Ngươi dù có bản lĩnh đến đâu, liệu có thể địch nổi 3.000 hắc đao vệ cùng 2 vạn kim ngô quân chăng? Một khi ta đã tới đây, vốn chẳng màng đến chuyện sống sót trở về. Xem ra ngươi cũng biết tự lượng sức mình. Những lời đồn đại về ngươi, Tạp ra đây vốn dĩ vô cùng tán thưởng. Chỉ tiếc rằng đêm nay trưởng công chúa nhất định phải chết. Ngươi tới chẳng qua cũng chỉ khiến nàng ta sống thêm được chốc lát mà thôi. Chỉ là chốc lát mà thôi. Đừng nói lời vô ích. Đến đây, giết hắn cho ta. Kẻ nào tiến vào cung Càn Thanh trước nhất sẽ được phong thiên hộ, thưởng vạn lượng vàng. Điện hạ, Mạc đại hiệp Mạc Cuồng Đao đang giao tranh với hắc đao vệ rồi. Cái gì? Chuyện này là sao? Lẽ nào lại như vậy? Mạc đại hiệp chỉ cần men theo xà nhà vòng ra ngoài, tới phía ngoài hoàng cung, chỉ cần tập kích Kim Ngô vệ là đủ. Cơ sao lại giao tranh với hắc đao vệ? Mục tiêu của Khổng Trấn là trưởng công chúa, vốn không có lý do gì để chặn đường Mạc đại hiệp. Trừ phi điện hạ, Mạc đại hiệp không hề rời đi, ngài ấy vì người mà ở lại. Kẻ ngốc nghếch này, 3.000 hắc đao vệ, thảy đều là những bậc cao thủ. Mạc đại hiệp đơn thương độc mã, e là khó lòng trụ vững được lâu. Điện hạ, vạn lần không thể. Điện hạ, vì nhớ cô đó nên ta bèn tới đây. Nhược bằng có ý rẻ khinh, ta đã chẳng tìm đến. Mạc đại hiệp, chúng ta liệu còn có ngày tương phùng? E là không thể nữa rồi. Điện hạ, từ đây xin cáo biệt. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Dẫu ngươi có là bậc đại tông sư, thì làm sao có thể là đối thủ của 3.000 hắc đao vệ? Tiêu hao cũng đủ để mài mòn ngươi. Tam đao này sẽ chém nát khí tiết giang hồ của ngươi. Nghĩa phụ anh minh, vạn sự đều nằm trong lòng bàn tay nghĩa phụ. Phía Kim Ngô vệ đã an bài thỏa đáng cả chưa? Xin nghĩa phụ cứ việc yên tâm, trong quân Kim Ngô vệ, các tướng lĩnh cao cấp tổng cộng 600 người, thảy đều đang túc trực tại nội viện của nghĩa phụ. Nhược bằng
trưởng công chúa cùng mặc cuồng đao vẫn còn hậu chiêu, bọn họ tất sẽ tức tốc thống lĩnh 2 vạn kim ngô vệ sát phạt tới cung Càn Thanh, cốt để bảo toàn vạn sự chu toàn. Qua khỏi đêm nay, Giang Sơn đại hạ này, thảy đều nằm gọn trong lòng bàn tay ta. Điện hạ, ngươi thật là khờ khạo. Sao ngươi lại chấp nhất ở lại nơi này? Vì lẽ gì ngươi lại cam lòng ở lại? Bởi vì có nàng ở đây. Kẻ ngốc. 2 kẻ sắp lìa đời mà vẫn còn ở đây triền miên quyến luyến. Đợi tạp gia tiễn các ngươi xuống nơi hoàng tuyền địa phủ, khi ấy hãy làm đôi uyên ương nơi chín suối. Thật không ngờ, một tên thái giám như ngươi mà lại có được thực lực của hàng bát đại cao thủ. Ngươi thật sự cho rằng tạp gia, vị trưởng ấn thái giám của Ngự Mã giám này, chỉ đơn thuần là một kẻ chăn ngựa thôi sao? Ngươi là hạng người nào? Thực ra chẳng hề quan trọng, bởi vì ngươi sẽ phải bỏ mạng trước ta. Thế ư? 4 vị này đều là thiên hộ của Hắc Đao vệ. Luận về thực lực chẳng hề kém cạnh bát đại cao thủ. 5 người chúng ta hợp lực lại thêm hơn 2000 Hắc Đao vệ còn sót lại nơi đây. Thử hỏi ngươi làm sao giết được ta? Xem ra ngươi thực sự chẳng hề hay biết thế nào mới là đại tông sư. Nội kinh ngoại phóng. Mặc Mỗ từ nhỏ đã thọ ơn cơm áo của Bách gia, võ công cũng là tinh hoa hội tụ từ trăm nhà, bao năm qua cũng đã đúc kết được đôi chút sở ngộ của riêng mình. Ta có 3 đao, ngày hôm nay nguyện trảm sạch lũ nghịch tặc. Đao thứ nhất nguy rồi, phá quân. Mau, mau ngăn hắn lại. Đao thứ hai, thiên phạt. Chuyện này quả là một vị đại tông sư phi phàm, hiệp khách giang hồ, chẳng ngờ lại có thể cường đại đến nhường này. Tên hoạn tặc họ Triệu cuối cùng cũng đền mạng rồi. Mặc đại hiệp đã báo được thù cho thái tử điện hạ của chúng ta rồi. Phải đó. Các ngươi sợ cái gì? Toàn quân xông lên cho ta, hắn dù có lợi hại đến đâu cũng chỉ có một thân một mình, đợi đến khi nội lực của hắn cạn kiệt, chắc chắn sẽ phải bỏ mạng. Kẻ nào hạ sát được Mặc Cuồng Đao, ban tước bá, thế tập võng thế, kẻ nào dám bất chiến nhi thối, sát vô xá, sát. Nội lực ngoại phóng thật lợi hại. Cứ theo đà này, Mặc đại hiệp ra tay, chẳng phải sẽ diệt sạch Hắc Đao vệ hay sao? Trần thượng thư đa lự rồi. Mặc đại hiệp lúc khởi đầu sở dĩ chọn cách cận chiến nhục bác chính là để tiết kiệm nội lực, nay dốc sức phát tiết nội công. Tuy sát thương cực mạnh, nhưng tiêu hao cũng khôn lường, chẳng mấy chốc đan điền sẽ khô cạn, sức cùng lực tận. Vậy phải tính sao đây? Mặc đại hiệp hiện giờ mới hạ được chừng 200-300 quân, nhưng Hắc Đao vệ có đến 3000 người. Ý của Tà Nguyệt thủ lĩnh là Mặc đại hiệp dẫu liều mình cũng chỉ hạ được 700-800 kẻ, đoạn sẽ rơi vào cảnh hiểm nghèo, giơ cổ chịu chém. Huống hồ chi, trong tay Khổng Trấn vẫn còn 2 vạn kim ngô vệ. Chư vị đại nhân, xin hãy hộ giá điện hạ cho chu toàn, ta đi trợ lực cho Mặc đại hiệp một tay. Tà Nguyệt thủ lĩnh cứ việc an lòng. Tà Nguyệt, cẩn trọng. Mặc đại hiệp, để ta ngăn chặn đợt công kích này cho huynh. Huynh hãy mau chóng giải quyết 3 tên thiên hộ của Hắc Đao vệ kia. Được. Hãy cẩn trọng. 3 tên chó săn của lũ hoạn quan kia nạp mạng đi. Đao thứ 3,
Ngã hoa khai tận, bách hoa sát. Khá lắm, giết sạch lũ Ưng Khuyển bán chúa, cầu vinh này đi, phải, giết sạch chúng. Đáng chết, giết cho ta. Giết hắn. Các nạn nhân đang xem phim tải kịch ngắn xuyên không. Tà Nguyệt, cẩn thận. Tà Nguyệt, cô sao rồi? Ta xin lỗi. Cô làm vậy là tốt lắm rồi, chuyện còn lại cứ giao cho ta. Tà Nguyệt, điện hạ, xin thứ tội, thuộc hạ vô năng. Không trách ngươi, không trách ngươi. Ngươi đã tận sức rồi. Mau chặn hắn lại cho ta. Im tặc. Lên. Phá quân, thiên phạt. Sát. Mạc đại hiệp muốn bắt giặc phải bắt vua trước, nhưng hắc đao vệ quá đông, căn bản không thể đột phá vòng vây. Cứ tiếp diễn thế này, Mạc đại hiệp còn chưa kịp áp sát Khổng Trấn đã bị đám hắc đao vệ vây khốn đến kiệt cùng rồi. Trời xanh muốn diệt đại hạ ta sao? Dùng biển người vây hãm, dẫu là đại tông sư thân hành tới đây cũng vô dụng thôi. Nguy rồi. Nội lực và thể lực của Mạc đại hiệp đã không còn chống đỡ nổi nữa. Nội lực của hắn đã hao tổn sạch sành xanh, chân khí phát ra chẳng thể đả thương chúng ta được nữa. Thừa cơ hắn suy kiệt, đoạt lấy mạng hắn. Mặc Cuồng Đao. Ngươi, vì cớ gì? Nhất định phải vì ta mà tiễn biệt đoạn đường này sao? Ngươi hãy an phận làm đại tông sư của ngươi đi, như vậy không được ư? Câu đố đèn ấy của cô ta đã giải được rồi. Ngươi, ta cũng muốn đem câu đố đèn ấy tặng lại cho cô. Kẻ khờ này thật là một kẻ khờ. Còn ngây ra đó làm gì? Giết hắn cho ta. Hai thủ cấp này, 2 phần thiên công, kẻ nào chảm trước sẽ được hưởng. Mặc Cuồng Đao. Chàng và ta sinh chẳng thể chung chăn. Bản cung nguyện cùng chàng cộng tử đồng miên. Chàng không sợ chết sao? Có chàng ở bên, bản cung cũng chẳng hề sợ hãi. Được. Mặc Cuồng Đao, ngươi tưởng rằng chỉ mình ngươi mới dám vì tình mà dấn thân vào chỗ chết sao? Sao cô lại tới đây? Bản cô nương đến đây chẳng phải để cứu vị trưởng công chúa nào cả, mà là muốn nói cho chàng hay, tâm ý ta dành cho chàng hoàn toàn là thật. Chàng có thể vì tình mà dấn thân vào hiểm cảnh, bản cô nương đây cũng có thể. Hà tất phải khổ như vậy? Đâu mượn chàng đa sự. Vị cô nương này, dung mạo của ngươi quả thực rất thanh tú, hèn chi Mặc Cuồng Đao lại đem lòng ái mộ, có điều vẫn chưa sánh được với ta. Nàng ta là Tiếu A Tử, một trong bát đại cao thủ, hồng nhan vô song giang nam tử. Thật chẳng ngờ, nữ nhân ái mộ ngươi lại nhiều đến thế. Trong số này, chẳng ngờ lại có cả kẻ gia sản địch quốc, giang nam đệ nhất mỹ nhân. Nàng đang ghen sao? Không, ta thực lòng khâm phục nàng ấy. Một nữ tử giang nam lại có thể vì tình mà liều mình phó tử ngày ấy trước cổng hoàng thành. Ta lại chẳng thể vì chàng mà rũ bỏ trọng trách. Chuyện đó vốn khác. Ta chẳng bằng được nàng ấy. Nàng ấy tuổi đời còn trẻ, tính tình lại thuần khiết,
không nên phải vùi thây nơi này. Chàng hãy đi cứu nàng ấy. Nhược Bằng chàng phải vong mạng, ta nguyện bầu bạn cùng chàng. Được. A Tử xinh đẹp. Chàng xem đó, vì chàng, ta thực sự có thể rũ bỏ tất thảy. Ta biết. Đợi sau khi chúng ta tạ thế, liệu chàng có thể chẳng những cùng nàng ấy làm đôi uyên ương bạc mệnh, mà trên con đường xuống hoàng tuyền cũng hãy ở bên ta có được không? Trước lúc lâm chung, ngay đến một lời an ủi, chàng cũng chẳng màng, không nỡ thốt ra sao. Được. Ta biết ngay mà. Chàng vốn dĩ đã công nhận ta. Giết sạch chúng cho ta. Mặc Cuồng Đao, chúng ta hẹn gặp nơi suối vàng. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Điện hạ, mau nhìn. Vẫn còn cao nhân ẩn mình. Mặc huynh, đã hẹn khi tương phùng sẽ mời huynh cạn chén. Chén rượu này còn chưa cạn, sao huynh đã vội cáo từ? Kiếm tiên sinh, kiếm nhị thập tứ. Kiếm nhị thập tứ, kẻ đã đổ sát sạch huyết kiếm môn, tân nhậm nam kiếm thần, một trong tam đại tông sư. Vị này cũng là một trong tam đại tông sư sao? Thật là vạn hạnh. Mặc đại hiệp có cứu rồi. Người chính là vị đại anh hùng, đơn thương độc mã trấn thủ Cô Thành, hiên tế của Tống tổng đốc. Nghe danh, cả gia quyến Tống tổng đốc đều bị huyết kiếm môn sát hại. Sau khi san bằng huyết kiếm môn để báo thù, người bèn thoái ẩn giang hồ, hóa thân thành hành đạo giả, đeo mặt nạ, hành hiệp trượng nghĩa khắp thế gian. Nào ngờ đâu, lại vì Mặc Cuồng Đao mà tái xuất sơn môn. Mặc đại hiệp chẳng ngờ lại có quen biết với Kiếm tiên sinh. Kiếm tiên sinh, sao ngài lại tới đây? Lần trước tại bên ngoài huyết kiếm môn, ngài đã thay ta ngăn cản ba đại ma giáo còn lại kia, đã hẹn là sẽ mời ngươi đối ẩm, nhưng bằng ngươi có bất chắc. Vò nữ nhi hồng ta khổ công tìm kiếm suốt 30 năm, chẳng phải sẽ uổng phí sao? Ngươi đã quy ẩn giang hồ từ lâu, vậy mà vẫn còn lưu tâm đến tin tức của ta. Mặc đại hiệp, giai thoại giữa ngài và trưởng công chúa trong dân gian chẳng rõ đã lưu truyền bao nhiêu dị bản, ta muốn không biết cũng khó thay. Ngươi cũng đừng chỉ nói mỗi ta, chuyện của ngươi dân gian truyền tụng cũng chẳng ít đâu. Ta lấy làm hiếu kỳ. Sau khi các hạ quy ẩn giang hồ, tổng bổ lục phiến môn Lý Thanh Loan cũng theo đó mà rời đi, nghe nói đã đi khắp chân trời góc bể tìm ngài, chẳng hay đã tìm thấy chưa? Không ngờ ngài cũng giống như hạng phụ nhân nơi phố thị, lại thích nghe chuyện thị phi đến vậy. Mặc đại hiệp, được bậc đại tông sư lừng lẫy bận tâm, tiểu nữ thật lấy làm vinh hạnh. Chính là Lý Thanh Loan, một trong bát đại cao thủ, nguyên tổng bổ đầu lục phiến môn. Không ngờ nàng ta cũng đã đến đây. Lại có thêm một vị nữa tới rồi, là một cao thủ có tên trên bảng anh hùng trốn giang hồ. Điện hạ, thật là thiên trợ cho ta vậy. Lý tổng bộ, Kiếm tiên sinh quả nhiên đã được cô tìm thấy rồi. Hai người các vị đã tu thành chính quả chưa? Cái đầu gỗ mục này của huynh ấy, một lòng chỉ tưởng nhớ đến vong thê, nào có thèm đoái hoài gì đến ta. Có điều, được đi theo phò tá bên cạnh Kiếm tiên sinh, như vậy là mãn nguyện rồi. Muội cũng giống như tổng bộ tỷ tỷ vậy. Tây Thanh Loan, Đông Long Tử, Hồng Nhan Vô Song, Giang Nam Tử, bát đại cao thủ. Trong ba hạng đầu đã đến 2 vị, chẳng hay còn thiếu một Đông Long Tử chăng? Cửu Thiên Tuế, ngài lại mong nhớ bản vương đến thế sao? Chính là Tam Hoàng tử điện hạ. Chẳng phải Tam Hoàng tử đã về đất Phong làm vương gia rồi sao? Sao đột nhiên lại hồi kinh thế này? Nghe danh Tam Hoàng tử điện hạ, chính là Đông Long Tử, một trong bát đại cao thủ của anh hùng bảng. Tốt, tốt lắm. 3 vị đứng đầu trong bát đại cao thủ đến đông đủ cả rồi, thật là biết nể mặt Tạp gia quá nhỉ. Khổng Chấn, ngươi đã hãm hại Tam thái tử ca ca, lại còn trăm phương ngàn kế ép buộc bản vương về đất Phong, hòng sớm dọn đường cho cửu đệ. Đáng tiếc thay, đắc đạo đa trợ, thất đạo quả trợ. Ý trời sẽ không bao giờ tọa nguyện theo lòng ngươi đâu. Bản vương đã sớm nhìn thấu dã tâm lang sói của ngươi, mới vượt ngàn dặm xa xôi lặn lội tìm đến hoàng thành, dẫu phải chết, ta cũng phải khiến các ngươi phải bỏ mạng trước mặt bổn vương. Ngươi không an phận làm một thái bình vương gia, lại cứ muốn tới đây nộp mạng sao? Tạp gia hôm nay sẽ đại khai sát giới, thanh trừng trốn võ lâm giang hồ này một phen cho thật sạch sẽ. Giết sạch bọn chúng cho ta. Tạp gia hứa sẽ ban cho các ngươi vinh hoa phú quý trọn đời,
Giết! Cô hãy nghỉ ngơi đi, chớ có cử động, tránh để vết thương nứt toác. Ta biết ngay mà. Chàng vốn dĩ vẫn quan tâm đến ta. Kiếm nhị thập tứ thật lợi hại. Quả không hổ danh là đại tông sư, một mình trấn thủ cô thành. Đúng là như thế. Đám Kim Ngô vệ đáng chết. Hộ vệ hoàng cung kiểu gì vậy? Lại để kẻ khác hết lần này đến lần khác ngang nhiên đột nhập. Thiên Tuế, đám hắc đao vệ này e là không chống đỡ nổi nữa rồi. Hay là chi bằng hãy triệu Kim Ngô vệ tới đây. Được, ngươi hãy tới nội viện của Tạp gia, truyền lệnh 600 trung cao tầng tướng lĩnh, thống lĩnh 2 vạn Kim Ngô vệ tới đây trấn áp phản loạn. Ngoài ra hãy truyền lời của Tạp gia, đám người kiếm nhị thập tứ kia có thể dễ dàng sát nhập hoàng cung, tất thảy đều do bọn chúng lơ là chức trách. Chỉ có trấn áp phản nghịch, tiêu diệt loạn tặc mới có thể lấy công chuộc tội. Tuân lệnh. Phía Thiên Tuế đã sai người tới hối thúc chưa? Bẩm đại tướng quân, chớ nên tơ tưởng đến công lao này nữa. Chúng ta định sẵn là không có phần rồi. Đó là 3.000 hắc đao vệ, 4 vị thiên hộ, lại thêm Triệu công công, thảy đều đạt đến cảnh giới bát đại cao thủ. Thử hỏi còn ai cứu được trưởng công chúa? Dẫu cho hôm nay từ Đông môn có vài kẻ võ lâm tiến vào thì cũng chẳng ích gì. Mau chóng kết thúc thôi. Chúng ta cùng đến Hoài Xuân lâu uống rượu. Ngồi ở đây suốt nửa ngày trời, ngồi đến mức ê ẩm cả mình mẩy rồi. Chư vị tướng quân, Thiên Tuế có lời truyền. Chẳng hay đại cục đã định rồi sao? Không, có không ít cao thủ võ lâm đang dốc sức tương trợ trưởng công chúa. Tuế chính đại nhân lệnh cho chúng ta tức tốc dẫn binh tới chi viện. Chuyện có cao thủ võ lâm đột nhập, chúng ta đã sớm tường tận. Nhưng dẫu là 3.000 hắc đao vệ cũng không thể trấn áp được bọn chúng sao? Cao thủ võ lâm cái nỗi gì? Dưới chân 2 vạn đại quân Kim Ngô vệ ta, dẫu là thần tiên hạ phàm, cũng sẽ bị nghiền thành cho bụi. Khá lắm. Cứ ngỡ phần công lao này chẳng còn đến lượt ta nữa. Thật không ngờ, ý trời giúp ta. Chúng huynh đệ, đại công đã dâng đến tận miệng rồi. Triệu tập toàn bộ Kim Ngô vệ, trấn áp phản loạn. Tuân lệnh. Nội viện này náo nhiệt thật đấy. Mọi người đều ở đây cả sao? Ngươi là kẻ nào? Ta ư? Ta đến để tiễn đưa chư vị một đoạn. Ngươi là người của Thiên Tuế. Tướng quân e là đã lầm rồi. Lời tiễn biệt mà ta nói chính là tiễn chư vị một đoạn đường xuống Hoàng Tuyền. Ngươi muốn tìm cái chết, lên. Trong nội viện này đang quy tụ 600 tướng lĩnh trung cao tầng của Kim Ngô vệ, các hạ chỉ có một thân một mình, chẳng phải quá nực cười sao? Trưởng công chúa từng nói với ta, cung đình vốn khác biệt với giang hồ, nếu ta dấn thân sâu vào chốn cung đình. Thế nhưng bản tính của ta vốn tính ngang tàng, ta muốn thử thách tử huyệt của bản thân một phen. Mặc huynh, huynh trúng quá nhiều đau thương, chi bằng hãy vận công cầm máu trước, nơi này cứ giao cho chúng đệ. Lúc nguy nan thế này, lẽ nào lại tự mình nghỉ ngơi, khoanh tay đứng nhìn bằng hữu, một mình đối mặt với hiểm nguy. Huống hồ, cơ hội được cùng kiếm tiên sinh sát cánh chiến đấu quả thực không nhiều, Mặc Mỗ vô cùng trân quý. Đã vậy thì được. Có điều, Mặc huynh tuyệt đối đừng để nội khí phát tiết ra ngoài, vừa phải ngự địch, vừa phải vận công trị thương để hồi phục nội lực. Được. Lũ ngu xuẩn Kim Ngô vệ kia, sao đến giờ vẫn chưa thấy tới? Thiên Tuế, nô tài xin đi thúc giục bọn họ. Thúc giục? Ta thấy ngươi là đang sợ chết. Ngươi muốn đào thoát khỏi chốn tu la này sao? Thiên Tuế, nô tài không dám. Không dám. Ta thấy gan của ngươi cũng lớn lắm. Đã sợ bị Tạp gia liên lụy. Vậy thì Tạp gia sẽ tiễn ngươi lên đường trước một bước.
Những năm qua, kẻ muốn hành thích Tạp gia nhiều không kể xiết. Tạp gia có thể sống đến ngày nay. Ngươi thực sự nghĩ rằng chỉ dựa vào đám hắc đao vệ này thôi sao? Kiếm dịch cẩn trọng Đại Hàn. Đại tông sư. Các ngươi tưởng rằng mảnh đất Đại Hạ bao la này chỉ có vài vị đại tông sư như các ngươi thôi sao? Các ngươi tưởng rằng Đại Hạ mênh mông chỉ có vài vị đại tông sư như các ngươi thôi sao? Khổng Chấn không ngờ cũng là bậc đại tông sư. Lão Yêm tặc này che giấu thật sâu. Chẳng trách những cuộc ám sát bao năm qua đều kết thúc bằng thất bại. Lũ thích khách hèn mọn lại có thể là quả là đối thủ của bậc đại tông sư. Phệ Nguyên Chân Kinh chẳng hổ danh là người dung hợp võ học trăm nhà. Mặc đại hiệp quả thực nhãn lực bất phàm. Trước kia tại Lục Phiến môn thường có các võ lâm cao thủ cùng ngự tiền cao thủ mất tích một cách bí ẩn. Ta thống lĩnh Lục Phiến môn, mỗi khi điều tra đến hồi gay cấn đều bị hạ lệnh cưỡng ép dừng lại. Hóa ra kẻ chủ mưu đứng sau tất thảy chuyện này chính là ngươi. Chẳng sai, chính là Tạp gia đây. Nếu không có đám cao thủ này làm huyết thực, Tạp gia sao có thể trở thành đại tông sư cho được? Bỉ ổi. Phệ Nguyên Chân Kinh vốn cực kỳ tà ác, thời Đại Hạ mới lập quốc đã bị cấm đoán hoàn toàn, người trong chốn giang hồ lại càng bị người người phỉ nhổ. Không ngờ rằng nó lại rơi vào tay ngươi. Chỉ đợi sau khi Cửu hoàng tử đăng cơ, khắp cõi Đại Hạ này thảy đều là của Tạp gia. Chút bí kíp cấm thuật còn con, Tạp gia luyện rồi thì đã sao? Kẻ tu luyện Phệ Nguyên Chân Kinh, người đều có quyền chu diệt. Khổng Chấn, ngươi không sống nổi đến lúc đó đâu. Kiếm tiên sinh muốn lấy thân phận hành đạo giả để tới lấy mạng Tạp gia, thay trời hành đạo sao? Phải thì đã sao? Vậy thì phải xem ngươi có bản lĩnh đó hay không. Phệ Nguyên Chân Kinh vốn dĩ bá đạo vô song, lấy nội lực khí huyết kẻ khác làm nguồn sống. Nếu cùng bậc nội lực, Tạp gia chính là vô địch. Ngươi lấy gì để giết ta? Nếu thêm cả ta thì sao? Mặc Cuồng Đao, Tạp gia đã sớm điều tra về ngươi. Ngươi cũng là kẻ hành đạo. Cái gọi là thế thiên hành đạo, cái gọi là thương sinh minh tạp chủng kia, đợi đến khi Tạp gia thâu tóm được thiên hạ, tất sẽ dùng thủ đoạn lôi đình. Phe này ta sẽ tận diệt lũ chuột nhất nơi cống rãnh các ngươi. Mặc huynh, thương thế của huynh quá nặng, nội lực đã cạn, hãy tạm nghỉ ngơi, cứ để đệ. Mặc Cuồng Đao, Nhược Bằng ngươi đang lúc toàn thịnh, hai người các ngươi hợp lực, Tạp gia đây tất cũng phải nhượng bộ 3 phần. Nhưng đáng tiếc thay, nội lực của ngươi đã cạn kiệt, thương tích đầy mình. Liệu có thể trợ lực được bao nhiêu? Toàn thân đầy thương tích, nội lực cạn kiệt thì đã sao? Chỉ cần lấy được mạng ngươi là đủ. Khẩu khí lớn thật. Vậy thì Tạp gia sẽ lấy ngươi ra khai đao trước. Hóa huyết trưởng. Tìm chết. Mặc Cuồng Đao, Mặc đại hiệp, thần binh lợi khí, đúc từ thiên ngoại vẫn thiết, quả nhiên lợi hại. Đỡ được hóa huyết trưởng của Tạp gia, nhưng thương thế của ngươi ngày càng trầm trọng. Tạp gia trái lại muốn xem thử ngươi còn trụ được bao lâu.
Khá khen cho kiếm nhị thập tứ ngươi. Nội kình ngoại phóng, hao tổn cực đại. Để xem, ngươi cầm cự được đến bao giờ. Kiếm tiên sinh, dùng của ta này, thanh kiếm này của ta sắc bén hơn. Đa tạ, không cần khách khí, thanh kiếm này vốn là do ngươi vì ta mà đúc. Nội kình ngoại phóng, cố nhiên tiêu hao cực lớn, nhưng các hạ chớ nên quên rằng, năm xưa môn chủ Huyết Kiếm môn cũng là bậc đại tông sư, nhưng vẫn phải tạ thế dưới lưỡi kiếm của ta. Ngươi vốn là đệ nhất đúc kiếm sư của đại hạ ta, lúc đúc kiếm tâm hữu sở cảm, tự sáng tạo ra kiếm pháp nhị thập tứ thức. Khi độc thủ Cô Thành, lại ngộ ra chiêu kiếm thứ 25, từ đó thành tựu bậc đại tông sư. Trận chiến tại Huyết Kiếm môn, ngươi đã đạt tới cảnh giới phản pháp quy chân, đem 25 chiêu kiếm dung hợp thành một, bởi thế mới có thể hạ sát. Huyết Kiếm môn chủ cũng là bậc đại tông sư, xét theo lẽ thường, ngươi so với các bậc đại tông sư khác, quả thực cao cường hơn một bậc. Thiên Tuế, liệu ngài có dám thử xem đường kiếm này của ta có đủ sắc bén chăng? Kiếm chiêu này của ngươi cố nhiên lợi hại, nhưng ngươi tưởng tạp ra đây không phá nổi sao? Trung cực nhất kiếm, luân hồi. Kiếm tiên sinh, thi hài của Huyết Kiếm môn chủ hiện vẫn còn đang đặt tại nội viện của Tạp gia. Khi Tạp gia hay tin có kẻ đủ sức sát hại đại tông sư, liền bắt đầu nghiên cứu vết kiếm thương trên thi thể đó, đồng thời tìm kiếm yếu quyết phá giải. Vốn dĩ kẻ muốn ám sát Tạp gia nhiều không kể xiết, nếu không phá được chiêu kiếm này của ngươi, Tạp gia sao có thể ăn ngon ngủ yên cho được. Trưởng công chúa, mọi vây cánh của người đều đã bị Tạp gia ta triệt hạ, cái đầu trên cổ người cũng đến lúc nên cho Tạp gia mượn dùng rồi chứ. Bảo vệ điện hạ, hộ giá điện hạ, một lũ hủ nho, lòng trung thành của các ngươi liệu có cản nổi lưỡi đao của Hắc Đao vệ chăng? Khổng Chấn, ngươi thực sự nghĩ rằng mình đã nắm chắc phần thắng rồi sao? Đến như thức kiếm mạnh nhất của kiếm nhị thập tứ cũng đã bại trận. Mặc đại hiệp, các hạ còn cao chiêu nào khác chăng? Kiếm tiên sinh đã có thức kiếm mạnh nhất, thì Mặc Mỗ lẽ nào lại không có thức đao mạnh nhất sao? Mặc Cuồng Đao, chớ có ở đây mà hư trương thanh thế. Nhược bằng ngươi thực sự còn tuyệt kỹ lợi hại hơn, thì trước khi Tạp gia ra tay, sao ngươi không thi triển đi? Đao này của ta hao tổn chân khí cực lớn, một khi đã xuất chiêu, e là chẳng còn sức để tái chiến. Vừa rồi đối đầu Hắc Đao vệ, xuất chiêu hay không, kết cục vốn chẳng khác biệt. Sát tận toán này, ắt có toán khác tìm đến, song hiện tại đã khác. Một đao này của ta, chỉ cần hạ sát ngươi, liền có thể định đoạt đại cục. Một khúc gậy mục, Trảm Mã Đao. Mặc Mỗ từ thuở nhỏ đã tinh thông võ học bách gia, song chỉ đắc được cái hình, chưa thấu được cái thần. Mãi đến khi tòng quân nơi biên ải dòng dã 3 năm, nơi xa trường dung hội quán thông, toại thành bậc đại tông sư, mà trốn trận tiền. Mỗ đây vốn dụng chính là thanh Trảm Mã Đao này. Tuyệt không thể nào. Ngươi hồ ngôn. Tạp gia lấy Phệ Nguyên chân kinh thành tựu đại tông sư, lẽ ra phải võ đạo vô địch. Không thể nào. Kiếm nhị thập tứ có chiêu kiếm mạnh nhất. Mặc Cuồng Đao ngươi tất cũng có một đao tuyệt luân, kiếm chiêu mạnh nhất của kiếm tiên sinh. Ngài vốn đã có phòng bị, nên mới có thể hóa giải. Vậy còn đao chiêu mạnh nhất này của Mặc Mỗ, Thiên Tuế, liệu có thể phá được chăng? Tuyệt đối không thể nào. Lão phu không cam tâm. Toàn thể Hắc Đao vệ nghe lệnh. Khổng Chấn đã đền tội, buông bỏ binh khí, miễn tội chu di cửu tộc. Khổng Chấn đã đền tội, buông bỏ binh khí, miễn tội chu di cửu tộc.
Điện hạ. Xin đừng rơi lệ. Sẽ chẳng còn xinh đẹp nữa. Ngươi dám chê bai bổn cung sao? Lời này là do chính nàng nói đó. Nếu không phải ngươi có ơn cứu mạng, bổn cung nhất định không tha cho ngươi. Mặc Cuồng Đao, ân tình bổn cung nợ ngươi. Kiếp này e rằng trả không dứt. Tử cô nương, điện hạ còn chưa luận công hành thưởng. Sao ngươi đã vội rời đi như vậy? Bổn cô nương vốn phú khả địch quốc, hà tất phải cần đến ban thưởng, chỉ cần người ấy còn sống, bấy nhiêu đó đã đủ rồi. Quả là một nữ tử, chí tình chí tính. Mặc huynh, xem ra hai vò nữ nhi hồng 30 năm của ta sẽ không bị uổng phí rồi. Chẳng lẽ chỉ có 2 vò thôi sao? E là bấy nhiêu chẳng đủ để đối ẩm. Chút mỹ tử mà thôi, trong cung vốn chẳng hề thiếu. Chư vị hãy vào cung tịnh dưỡng trước đã, đợi khi thương thế đã lành, bản cung sẽ cùng chư vị uống một trận thật sảng khoái. Đã làm phiền điện hạ rồi. Kiếm tiên sinh khách khí rồi. Ngài chính là người đã cứu mạng ta và Mạc đại hiệp. Thế nhưng đám Kim Ngô vệ kia sao vẫn chưa thấy tới? Xem ra lời của trưởng công chúa điện hạ cũng chẳng chuẩn xác đến thế. Tại hạ chẳng những đã đột nhập cung đình, lại còn chu diệt sạch sạch chư vị tướng lĩnh cao tầng của Kim Ngô vệ. Chẳng phải giờ đây vẫn đang bình an vô sự đó sao? Xem ra lần tới phải tìm việc gì đó mang tính thử thách hơn để thực hiện mới được. Nữ đế bản quốc không giết được, vậy thì tìm một tiểu hoàng đế của Nhược quốc phương xa mà hạ thủ vậy. Ta quả thật là thông tuệ. Chư vị, cùng với việc Khổng Trấn đã đền tội, đại hạ ta lâm vào cảnh nguy khốn trong tay lũ hoạn tặc, nay đã được hóa giải. Hay lắm. Mạc đại hiệp và Kiếm nhị thập tứ quả không hổ danh là bậc hành đạo chẳng màng sinh tử, xoay chuyển càn khôn, cứu đại hạ khỏi cơn nguy biến. Còn có Tây Thanh Loan Lý tổng bộ, tuy chẳng thể cùng Kiếm tiên sinh kết thành lương duyên, nhưng may thay đã tìm thấy Kiếm tiên sinh rồi. Âu cũng là một đoạn giai thoại. Tiếc thay cho nàng A tử xinh đẹp kia, vốn là bậc trí tình trí tính, cuối cùng lại chẳng thể toại nguyện tâm ý. Nhi nữ giang hồ vốn dĩ là vậy, ái mộ một người đâu nhất thiết phải chiếm hữu cho bằng được, nhìn thấy người bình an chẳng phải cũng là một loại hạnh phúc sao? Này tiên sinh thuyết thư, điện hạ nhà ta cùng Mạc đại hiệp liệu sau cùng có thành đôi chăng? Kiếp nhân sinh này vốn dĩ là như vậy, mệnh số của mỗi người đều đã được định sẵn từ lâu. Dẫu cho là hai kẻ chân tình thâm trọng, oanh oanh liệt liệt, cùng trải qua sinh tử, nhưng ý trời đã định, cuối cùng cũng chẳng thể bên nhau trọn đời. Mạc đại hiệp đây chẳng thể mãi lưu lại trốn thâm cung, còn điện hạ làm sao nỡ lòng buông bỏ 19 tỉnh thành của đại hạ ta cùng 2 vạn vạn lê dân bách tính. Nghe danh trưởng công chúa, tháng sau sẽ đăng cơ xưng đế. Chẳng hay vị Mạc đại hiệp này hiện đang phiêu bạt phương nào? Bất luận Mạc đại hiệp ở chốn nào, hẳn cũng sẽ như Kiếm tiên sinh, trừ bạo an dân, không phò chính nghĩa. Lẽ đương nhiên là vậy. Chư vị, cõi trần ai này vốn dĩ đã có muôn vàn nỗi bất công. Thương Sinh Minh và hành đạo giả chính là ẩn thân nơi bóng tối, cẩm y dạ hành, vì phân xử những nỗi bất công này mà tồn tại vậy. Này tiên sinh thuyết thư, ngài vốn là bậc bách hiểu sinh, chốn giang hồ này, ngài nói xem Thương Sinh Minh này rốt cuộc tọa lạc phương nào, mà kẻ hành đạo lại có bao nhiêu người? Ý nghĩa tồn tại của Thương Sinh Minh chính là vì sinh dân lập mệnh, vì những nỗi bất công của thế gian này mà chấp vá, sửa sang. Vậy nếu đã vật ấy đại diện cho công đạo, chi bằng chúng ta hãy nói rằng Thương Sinh Minh hiện hữu trong tâm khảm của mỗi một người mang lòng chính nghĩa. Quả đúng như lời ta đã nói trước đây, ngươi có thể là kẻ hành đạo, ta cũng là kẻ hành đạo, chúng nhân thảy đều có thể trở thành kẻ hành đạo vậy. Hay, nói hay lắm.
Này vị thuyết thư, nghe tiên sinh kể xong chuyện về Mạc đại hiệp và trưởng công chúa, ta trái lại đối với vị Tống Thanh Cao này, vị Tống đại tông chủ đây lại vô cùng hứng thú. Tống Thanh Cao này, tuy rằng chính tà bất phân, nhưng trong câu chuyện này, vai trò mà hắn đảm đương, ta quả thực vô cùng tâm đắc. Phải lắm. Tống tông sư, sau khi hạ sát tướng lĩnh Kim Ngô Vệ, chẳng rõ đã phiêu bạt phương nào. Tống tông sư, liệu có phải cũng là một bậc hành đạo giả chăng? Ngươi chính là thuyết thư nhân của thành Nam Hãn, Bách Hiểu Sinh lừng danh trốn giang hồ. Vị khách quan này, chẳng hay có điều chi chỉ giáo. Hãy cho ta biết tung tích của Tống Thanh Cao. Tên Tống Thanh Cao đó đã tàn sát cả tộc ta, ta nhất định phải tìm ra hắn, để tự tay hạ sát hắn. Các hạ là người phương nào? Giữa thanh thiên bạch nhật, cớ sao các hạ lại hành tung lén lút, giấu đầu hở đuôi? Mạc đại hiệp, sát khí thật nồng đậm. Điện hạ. Mạc Cuồng Đao, ngươi định đi phương nào? Thiên hạ bao la, đâu cũng có thể dung thân. Ta đi cùng ngươi. Điện hạ, nếu ngài rời đi, đại hạ biết phải làm sao? Vẫn còn tam đệ, tam hoàng tử Cảnh Vương. Phải, điện hạ. Mặc Mỗ chỉ là hạng thường dân áo vải, chẳng đáng để ngài vì ta mà vứt bỏ ngôi báu. Ngươi tưởng rằng Giang Sơn này, ngôi vị này, liệu ta có thực sự ngồi vững? Văn võ bá quan sở dĩ phò tá ta là bởi Khổng Trấn đang lũng đoạn triều chính, bọn họ chỉ có ủng hộ ta mới đạt được mục đích chính trị là đấu pháp với Khổng Trấn. Nay Khổng Trấn đã sụp đổ, ngươi có tin chăng đám sĩ tử kia sẽ lập tức quay giáo công kích ta, mắng ta là hạng tẫn kê tư thần? Bọn họ vốn chẳng có đồng minh vĩnh viễn, lợi lộc ở phương nào, họ ắt sẽ đứng về phương đó. Ngươi còn ngẩn người ra đó làm chi? Tiểu Mặc Mặc, đã làm phu xe cho bổn cung một chốc, thì phải làm phu xe cho bổn cung cả đời, còn không mau mau đánh xe cho bổn cung, cẩn thận ta khấu trừ tiền rượu của ngươi. Đến ngay. Điện hạ muốn đi đâu? Ngươi đi đâu, ta liền đi đó.